Trong cái tiết trời mùa hè như này, đây có lẽ là bộ phim được mọi người ngóng trông nhất năm nay. Bộ phim xoay quanh mối tình vượt thời gian của nữ chính Im Son và nam chính San Jae. Im Son, một fan hâm mộ cuồng nhiệt, luôn sẵn sàng hy sinh vì thần tượng của mình. Cô đã không ngần ngại vượt thời gian quay về quá khứ để cứu thần tượng. San Jae chính là nam thần tượng trong lòng Im Son. Khi Im Son ngược thời gian quay về quá khứ cũng là lúc câu chuyện tình yêu ngọt ngào của hai người bắt đầu. Hôm đó là một ngày nắng đẹp, trời trong xanh, gió mát lành. Son đang nằm chành bành trên giường bệnh. Bên tai cô vang vọng tiếng radio nói về một nhóm nhạc mới nổi tên Eclipse. Ánh mắt Son hướng về phía xa xăm bên ngoài khung cửa sổ. Cô bỏ ngoài tai những lời mẹ nói. Lúc này bà đang cố gắng mang đến cho con gái những điều tích cực nhất của cuộc đời nhằm xoa dịu vết thương lòng cô sau vụ tai nạn khiến cô bị liệt đôi chân. Trong lúc cắt móng chân giúp con, bà vô tình khiến Son bị thương. Mẹ thì lo lắng sốt sắng nhưng Son lại chẳng phản ứng gì. Trong lúc cuống cuồng tay chân tìm đồ sơ cứu, bà đã vô ý làm rơi vỡ lọ hoa được đặt trên bàn. Sự chú ý của Son đã va phải những mảnh thủy tinh vỡ ngổn ngang trên sàn. Khoảnh khắc Son nắm chặt mảnh vỡ trong tay, vô vàn suy nghĩ vụt qua trong đầu cô. Đối với cô, cuộc sống thật tồi tệ. Có lẽ cô đã và đang gặp phải những điều tồi tệ nhất thế gian này. Bất ngờ tiếng chuông điện thoại bỗng reo liên hồi. Người ở đầu dây bên kia chính là San Jae, một thành viên của nhóm nhạc Eclipse. Lúc này tổ sản xuất đang giúp anh kết nối với một số điện thoại bất kỳ để anh thực hiện thử thách của mình. Do tiếng chuông làm gián đoạn nên Son đành gác lại hành trình trở về đất mẹ còn đang dang dở của mình. Nhấc máy lên, Son bất ngờ vì giọng nói phát ra từ điện thoại giống hệt giọng nói phát ra từ radio. Nhân lúc này, San Jae tranh thủ giới thiệu bản thân cùng nhóm nhạc của mình. Son không biết mà cô cũng chẳng quan tâm họ là ai, họ đang làm cái trò con bò gì. Lúc này Son có việc quan trọng hơn cần làm. Cô nói chuyện qua loa vài câu rồi định kết thúc cuộc trò chuyện. Câu trả lời của Son khiến San Jae có chút hụt hẫng xen lẫn bất ngờ. Mặc dù Son không biết họ là ai nhưng phía chương trình vẫn muốn tặng cô một món quà. Món quà của vị khán giả may mắn ngày hôm nay là một đôi giày chạy bộ. Ôi nghe sao mà a cay, con chim cú quá trời. Son tức giận từ chối thẳng thừng. Vậy mà tổ sản xuất vẫn chưa chịu bỏ qua cho cô. Nếu cô không ưng ý với đôi giày chạy bộ thì họ đổi qua xe đạp cho cô vậy. Lúc này Son đã không thể bình tĩnh được nữa. Cô hét lớn nói ra hết những ấm ức cô đã và đang phải kìm nén. Với một người bình thường thì những món quà chương trình vừa nói đến là một niềm hạnh phúc. Nhưng đối với một người mới bị liệt như Son thì đó là một sự đả kích lớn. Cuộc sống này rất đẹp, rất nhiều người vui vẻ với cuộc sống của mình. Nhưng đâu đó vẫn còn những người bởi vì trời đẹp mà muốn đi chầu Diêm Vương. Đối với họ mỗi một ngày trôi qua là một ngày tồi tệ. Nói rồi Son thẳng tay ném chiếc điện thoại xuống sàn. Giọng nói của San Jae vẫn vang vẳng bên tai cô. Cảm ơn bạn vì vẫn kiên trì sống tiếp. Chỉ cần bạn còn tồn tại thì những người xung quanh bạn đã cảm thấy và biết ơn đất trời rất nhiều. Lời an ủi của San Jae như mặt trời xua tan mây mù đang dày đặc trong tâm trí của Son. Lời nói đó khiến Son nhận ra sự tồn tại của cô vẫn còn có ý nghĩa, ít nhất là đối với những người đã đang và sẽ mãi yêu thương Son. Cuộc đời của mỗi người giống như mặt trời trên cao, mặc dù có những hôm mây mù che lấp mặt trời nhưng suy cho cùng nó vẫn luôn tỏa sáng. Hôm nay là một ngày tồi tệ khi mây mù kéo đến nhưng ngày mai trời sẽ trong xanh. Thế nên đừng bi quan nữa mà hãy tích cực sống nhé. Rồi sẽ đến một ngày cuộc sống của bạn sẽ tốt đẹp hơn lúc này. Câu nói của San Jae đã có thể giữ lại được một sinh mạng, giữ lại niềm vui, niềm hạnh phúc của một bà mẹ thương con gái mình vô cùng. Câu nói đó cũng đã giữ lại thanh xuân của chính bản thân anh. 13 năm sau, vào một mùa đông lạnh giá, Son cũng đã theo đuổi sự nghiệp đu idol của mình được 13 năm dòng. Giờ đây Son đã là một cô gái lạc quan, lúc nào cũng thấy cuộc sống này tươi đẹp. Cô vui vẻ sống trong gia đình hạnh phúc, có mẹ, có bà và có anh trai. Vì tuổi đã cao nên bà của Son cũng đã lẫn cẫn. Lúc này bà đang đeo chiếc đồng hồ của San Jae. Chiếc đồng hồ cô phải bỏ ra 3 triệu cùng một ngày vất vả đấu giá mới có được. Son lo lắng sốt sắng vội tìm cách lấy lại chiếc đồng hồ trước khi bà làm hỏng. Hôm đó cũng là ngày Eclipse tổ chức concert 5 năm mới có một lần của mình. Sau nhiều năm hoạt động, San Jae và các thành viên của Eclipse đã gặt hái được thành công trên con đường âm nhạc. Nhưng khi cả nhóm đang đứng trên đỉnh cao của sự nghiệp, San Jae lại muốn giải nghệ. Quyết định của anh khiến quản lý rất chi là bực cái mình. Lúc này Son đang miệt mài với công việc editor của mình. Hôm đó cô có một dự án cùng một vị khách theo hệ tâm linh. Khi cô hoàn thành dự án thì cũng đến lúc cô phải đi đu idol. Hyun Juko, bạn thân từ thời trung học của Son, đích thân tới rước bạn đi đu idol. Cô còn cho Son xem ảnh chụp kỷ yếu của San Jae khi anh còn học trung học. Không ngờ thời còn học trung học, San Jae lại học chung trường với Son. Thế nhưng lúc đó vì mải mê đu theo người khác nên Son cũng chẳng để ý đến anh. Vừa tới buổi concert, Son bất ngờ nhận được cuộc hẹn phỏng vấn gấp của một công ty, cô mới nộp chuyên viên. Thấy thời gian tới buổi concert vẫn còn dài, Son quyết định tới buổi phỏng vấn thử sức mình. Nhưng khi tới nơi, Son ngỡ ngàng khi thấy văn phòng nằm ở tầng 2 của tòa nhà. Không những vậy, tòa nhà này còn không có thang máy. Vậy mà bên ngoài họ vẫn để chỗ đỗ xe dành cho người khuyết tật. Nhà tuyển dụng thấy Son như vậy thì cũng lực bất tòng tâm. Dù không thể ứng tuyển nhưng Son vẫn rất lạc quan. Đây là lúc cô phải quay về để đu idol chứ không phải lúc để buồn. Nhọ thay vì đường tắc mà Son đã đến muộn, phải năn nỉ ỉ ôi mãi thì nhân viên mới đồng ý cho cô vào. Thế nhưng sự đen đủi chưa dừng lại ở đó. Son đã vô ý làm rơi mất vé vào cổng từ lúc nào không hay. Mặc dù không thể vào bên trong nhưng điều đó vẫn không thể ngăn bước Son trên con đường đu idol của mình. Một mình Son ngồi bên ngoài tươi cười hát theo điệu nhạc của tất cả những bài hát mà thần tượng đang trình diễn. Mặc kệ cái lạnh mùa đông, Son vẫn cảm thấy thật ấm áp vì mình được ở đây. Đặc biệt là khi San Jae trình bày ca khúc debut của mình, một bài hát không có trong danh sách biểu diễn đêm nay.
tựa bài hát mang ý nghĩa của một cơn mưa rào chẳng hề báo trước mà đến, cũng không biết khi nào nó lại đến tiếp. Đột nhiên mưa cũng sẽ ngừng rơi, cũng giống như tình yêu vậy, đột ngột tìm đến rồi lại bất chợt rời đi và không biết bao giờ sẽ quay lại. Anh không muốn khoảnh khắc đó dừng lại. Vào ngày mà em xuất hiện trước mặt anh đã hy vọng đó không phải là mưa ngâu. Anh đã vô cùng hy vọng. Em có biết anh đã cảm thấy thế nào không? Anh người chỉ hình dung về em mỗi ngày. Hôm nay em lại len lỏi vào tâm trí anh. Em là một món quà mà ông trời tặng cho anh. Trong một thế giới mới nơi anh đứng một mình, anh vẫn sẽ bảo vệ em. Một ngày đột nhiên mọi thứ như ướt đẫm, anh bỗng nhận ra một điều. Hôm nay anh sẽ gọi cho em người mà anh yêu quý. Những hạt mưa rơi xuống đã đánh thức anh. Anh lạc lối trong những suy nghĩ về em. Bây giờ hãy đến bên cạnh anh. Anh vẫn chờ đợi như lúc đó. Cho đến khi đó anh nhất định sẽ nắm chặt tay em. Những kỷ niệm đau đớn mà anh muốn quên đi cứ để nó trôi đi cùng những hạt mưa kia. Ngay cả những khi anh mệt mỏi, ngay cả khi trời nhiều mây, đừng quên đi sự tồn tại của anh nhé. Em là tình yêu duy nhất của anh. Anh sẽ không thích em nữa, bởi không có tình yêu anh sẽ không lãng quên em. Những hồi ức nhỏ mà em đã trao cho anh hôm nay anh sẽ khắc nó vào lòng như một món quà mà em tặng cho anh. Buổi concert kết thúc cũng là lúc tuyết đầu mùa bắt đầu rơi. Khi Son trở về nhà, tâm trạng của cô vẫn còn lâng lâng sau những cảm xúc của cơn mưa rào mà Sanjay mang đến. Một người đi ngang vô tình làm chiếc điện thoại Son rơi xuống. Son nghĩ tại sao hôm nay lại gặp toàn những chuyện đen đủi như thế này. Nhưng Son không hề hay biết rằng chuyện đen đủi của ngày hôm nay vẫn còn chưa hết. Vì bạn không đến kịp nên Son một mình đi xe về nhà. Khi đang băng qua cây cầu thì chiếc xe lăn của cô bỗng nhiên gặp sự cố. Một ngày dài với đầy những chuyện buồn kết thúc bằng sự cô đơn giữa trời đông lạnh giá. Son không thể kiềm được nước mắt nữa. Chiếc xe ô tô đen dừng lại khi thấy một cô gái bị kẹt giữa đường vì chiếc xe lăn không thể di chuyển. Son ngồi giữa trời đông giá rét và thấy người đàn ông bước xuống từ chiếc xe đang dừng phía trước. Cô kinh ngạc vì nhận ra đó là Sanjay, thần tượng của mình. Đôi mắt Son rưng rưng. Cô kinh ngạc đến mức không thể nói được gì ngoài vài từ phản xạ trước câu hỏi của Sanjay. Anh đặt lên tay Son túi giữ nhiệt để giữ ấm cho đôi tay đang run vì lạnh. Son cảm thấy rất hạnh phúc vì được gặp và nói chuyện với thần tượng của mình. Tuyết vẫn đang rơi, không khí vẫn rét buốt, nhưng trong lòng Son có một sự ấm áp đang len lỏi qua từng tế bào. Nó được bắt đầu từ Sanjay. Khi Sunjae ngỏ ý được đưa Son về, cô vui đến mức muốn hét thật to thì may mắn làm sao bạn của cô cũng vừa kịp đến nơi. Son quay sang cười với bạn mà lòng thì đắng cay. Trước khi tạm biệt, Sanjay đưa chiếc ô của mình cho Son. Cô cũng lấy trong túi ra một hũ kẹo mà Sanjay thích ăn để tặng lại cho anh. Khi Sunjae trở vào xe, trên tay vẫn cầm hũ kẹo Son vừa tặng. Chỉ có Sanjay mới biết anh hay ăn thứ đó không phải vì thích ăn mà vì nó chứa đựng một thời thanh xuân mà Sanjay luôn lưu giữ. Sau đó Son trở về nhà. Vì gặp được người giúp mình sống nên cô nhớ đến người đã cứu mình trong tai nạn năm đó. Vì chưa từng gửi lời cảm ơn nên Son hỏi mẹ. Nhưng có lẽ đó là một bí mật mà bà không muốn Son biết. Trở vào phòng, Son nâng niu chiếc ô mà Sanjay đã tặng. Chiếc túi giữ nhiệt cũng được Son cất vào hộp cẩn thận. Son nhớ đến chuyện vừa xảy ra. Nó cứ như một giấc mơ vậy. Ngay cả chiếc đồng hồ trong hộp cũng phát sáng làm Son giật mình. Chắc là bị hoa mắt thôi. Son lấy nó ra và đeo lên tay rồi ngẫm nghĩ. Chắc có lẽ tay của thần tượng cũng to cỡ này nhỉ. Son vui vẻ nhìn những bức ảnh trong đêm diễn vừa rồi của Sanjay. Sanjay trên sân khấu rất khác với anh ấy ngoài đời. Son cũng không biết rằng những gì mà Sanjay đang đối diện thật sự rất kinh khủng. Áp lực khiến Sanjay phải liên tục uống thuốc trầm cảm. Đêm đó cũng là lần cuối cùng Son còn nhìn thấy Sanjay. Tin tức lan truyền ngay lập tức. Son cũng biết tin này thông qua tin nhắn trong kênh chat của người hâm mộ. Son không dám tin vào những gì mình thấy. Cô hy vọng đó chỉ là tin đồn do anti-fan tung ra. Cho đến khi nhìn thấy Sanjay được nhân viên cấp cứu đưa đi, cô mới tin đó là sự thật. Biết nơi Sanjay sẽ được đưa đến thông qua tin nhắn trên kênh chat, Son lao thật nhanh đến nơi đó. Khi va chạm với một người đi xe đạp, chiếc đồng hồ trên tay Son rơi ra và rớt xuống suối. Chiếc đồng hồ là vật quan trọng nên Son phải tìm lại cho bằng được. Cô di chuyển xuống con đường ven suối bắt đầu tìm kiếm. Trời đã khuya nên không một ai ở gần để giúp cô. Son bất chấp nguy hiểm dùng hết sức của mình để lao xuống. Cuối cùng cô cũng nhìn thấy chiếc đồng hồ quý giá của mình. Khi Son nhặt lại được nó cũng là lúc màn hình tin tức thông báo xác nhận về sự ra đi của Sanjay tại bệnh viện. Son vẫn nằm dưới suối ướt đẫm mặc kệ cái lạnh của mùa đông cuối năm. Son kiểm tra một lần nữa với hy vọng tin tức đó chỉ là một sự nhầm lẫn. Sau mọi cố gắng, Son đau đớn nhận ra Sanjay thật sự đã ra đi ngay trong ngày tuyết đầu mùa rơi. Tuyết đã cũng rơi rồi. Anh thích tuyết rơi mà anh phải sống qua ngày hôm nay chứ. Sao anh lại làm như thế? Son nắm chặt chiếc đồng hồ trong tay. Lúc này cô bỗng bật khóc nức nở vì đau đớn. Cảm giác mất mát ùa về khi người ra đi không chỉ là thần tượng mà còn là ân nhân, là niềm tin và hy vọng giúp Son lạc quan tiếp tục cuộc sống đến ngày hôm nay. Khi Son vô thức siết chặt bàn tay, cô vô tình chạm vào nút đồng hồ và phép màu được khởi động. Không gian và thời gian như dừng lại, mọi vật bất động. Một vòng xoáy thời gian bắt đầu khởi động đưa Son về lại thời trung học. Chưa kịp nhận ra điều gì thì Son đã bị thầy gõ đầu vì tội ngủ gật trong lớp khi hai hàng nước mắt vẫn còn đọng lại trên má. Son nhận ra ông thầy với biệt danh Bulldog của mình. Son nghĩ mình đang mơ còn ông thầy quát và phạt Son đứng dậy. Giật mình trong vô thức, Son nhận ra một điều mà đã 15 rồi mình chưa bao giờ có thể làm. Cô nhìn vào đôi chân của mình mà kinh ngạc. Son không cần biết đây có phải là mơ hay không nữa. Biết mình đang ở trường trung học, cô lập tức chạy ra ngoài. Vì Son biết có một người mà Son cần phải gặp ngay lúc này. Cô chạy thật nhanh đến trung tâm thể thao nơi Sanjay đang chuẩn bị thi đấu. Trên đường chạy đến đó, Son dừng lại chờ đèn đỏ ở ngã tư đường.
Bên tai là âm thanh từ chiếc đài phát thanh. Mặt trời thật chói chang và ngày thật ngọt ngào khiến đôi chân bạn cũng muốn nhảy múa theo. Trái tim bỗng loạn nhịp khi nghĩ đến một người quan trọng. Hóa ra ngày hôm đó rực rỡ đến vậy. Dù chỉ một giây trôi qua thôi cũng sẽ thành quá khứ. Giây phút đặc biệt nhất trong cuộc đời chẳng phải là ngày hôm nay cùng người mình yêu bên nhau sao? Trước khi quá trễ hãy chạy ngay đến bên cạnh người bạn yêu đi. Son đã từng chậm trễ một lần. Nó khiến cô cảm thấy hối tiếc vì không thể gặp người trong lòng trước khi anh ấy ra đi. Son không biết đây có phải mơ hay thật nhưng cô biết là mình phải đến đó. Đến nơi có Sun Ra. Đến để một lần được ôm cậu ấy vào lòng. Chắc hẳn là cậu ấy đã phải cô đơn lắm nên chẳng thể than vãn mệt mỏi với ai, chỉ âm thầm chịu đựng đau đớn. Son xin lỗi vì đã không thể ở bên Sanjay những lúc như thế. Kể từ khi nghe thấy Son gọi tên mình và nụ cười quen thuộc của cô, Sanjay vẫn chưa hết bần thần vì hành động của Son. Nhưng những lời mà Son nói dường như đã khiến trái tim Sanjay cảm thấy ấm áp vô cùng. Khi Son nhìn Sanjay với ánh mắt long lanh và nói lên 3 chữ mình thích cậu thì mấy ông chú bảo vệ cũng chạy đến để lôi cô bé ra ngoài. Người đã đi xa rồi mà âm thanh vẫn còn vang vọng khắp nơi. Khi mấy ông chú lỡ tay làm Son ngã, cô bé giật mình khi phát hiện mình bị đau. Son lang thang đi về trường. Trong đầu cô lăn tăn những suy nghĩ về giấc mơ này. Rõ ràng vừa nãy còn đang lội suối tìm đồng hồ của Sanjay. Cô chợt nhớ ra mấy video tâm linh mà mình từng làm rồi nghĩ rằng mình đã ngỏm củ tỏi nên linh hồn bị trôi giạt về đến đây. Một mình Son ngồi khóc bên đường thì Sanjay đến. Son chả thèm quan tâm đến bất cứ thứ gì nữa, kể cả lời hỏi thăm của Sanjay, vì cô nghĩ rằng hai người đã đi chầu Diêm Vương và Sanjay cũng là một hồn ma giống mình. Cô nghĩ cây cầu trước mặt họ là lối đi của những linh hồn để xuống chốn âm ti. Son quyết định sẽ đi cùng Sanjay, không để cậu ấy phải đi một mình. Nhưng nghĩ đến mẹ Son lại thấy thương bà mà không biết có nên đi qua thế giới bên kia cùng Sanjay hay không. Sau một hồi suy nghĩ, cô quyết định cùng Sanjay quay lại vì nhất định có cách khác để sống. Nhưng mà người ta còn phải về nhà. Cứ tưởng Son đang đùa chút thôi nên Sanjay bỏ đi luôn. Ngăn cản không được nên Son phải ôm lấy cậu. Sanjay tưởng con bạn bị khùng cùng với sự sợ đi bóc lịch nên lập tức nhảy lên taxi mà chạy về. Cậu để lại Son đứng một mình với thắc mắc đi xuống âm ti mà cũng có dịch vụ đưa đón nữa sao? Đúng lúc này mẹ Son gọi đến vì nhà trường báo tin con gái bà trốn học. Bà cho Son 5 phút để về nhà trình diện, nếu không thì nhận một vé tàu cao tốc đi địa ngục luôn. Về đến nhà đang làm vật lý trị liệu cho chiếc vai chấn thương thì Sanjay nhớ đến những lời nức nở của Son ở hồ bơi. Nó đã khiến cho Sanjay cảm động thật sự. Nhưng 3 chữ cuối cùng Son nói lúc đó khiến Sanjay nghĩ cô bạn mình hôm nay chắc đi nắng hơi nhiều rồi. Khi nhìn thấy chiếc đồng hồ trên bàn, Sanjay giật mình. Lúc nãy khi Son đưa trả nó lại cho cậu, Sanjay cứ tưởng là mình đánh rơi nhưng giờ lại có 2 chiếc giống hệt nhau. Đến với căn nhà số 34 trong hẻm 1 đường Nuri Dong, Son nhận ra căn nhà của mình sao kỳ quá. Mọi thứ y hệt như ngày xưa luôn. Nơi này vẫn là cửa tiệm cho thuê băng đĩa. Còn mẹ của Son, bà như trẻ lại gần 20 tuổi. Son kinh ngạc hỏi điều đó nhưng bà tưởng con gái đang định để thoát tội nên vỗ cô mấy cái. Nhìn tờ lịch 2008 trên tường, Son chạy thật nhanh vào trong tìm một người cô bé luôn nhớ thương. Đó là người bà yêu quý của cô. Son nhớ bà, nhớ giọng nói, nhớ cách mà bà yêu thương gọi tên Son. Cô bé ôm chầm lấy bà mình rồi khóc nức nở. Khi về phòng, Son nhận ra mọi thứ trong đó y như ký ức của mình. Vẫn là căn phòng đó, những vật dụng đó và Son của hiện tại. Cô bé nhận ra thời điểm mình đang tồn tại là trước khi bị tai nạn không lâu. Đó là một ngày mà Son sẽ nhớ mãi. Ngày mà Son đã mất đi khả năng của một người bình thường. Son không biết chuyện gì hay nguyên nhân gì đã khiến mình ở đây, nhưng Son biết ơn vì điều đó. Những gì Son thấy và cảm nhận là thật. Son biết mình sẽ trân trọng nó. Thứ bình thường nhưng thiếu nó sẽ khiến cuộc sống mình đảo lộn. Son không biết ngày mai khi thức dậy liệu rằng Son có còn được ở lại nơi này không. Nếu những gì tại nơi đây chỉ là một giấc mơ mùa hè, Son sẽ trân trọng nó đến từng phút từng giây. Sáng hôm sau, Son thức dậy với cảm giác nặng nề ở đôi chân. Cứ nghĩ là mình vừa tỉnh mộng thì tiếng ngáy của thằng anh vang lên. Sau khi bình tĩnh lại, Son ôm chầm lấy ông anh vì mình vẫn được ở lại nơi đây. Son đến trường với nụ cười trên môi. Cô bé chạy thật nhanh vì biết nơi đó có một người đặc biệt. Vừa nhìn thấy crush và nụ cười rạng rỡ trên môi cậu ấy, Son nhớ lại chuyện đau thương mà Sanjay sẽ phải trải qua. Nụ cười trên gương mặt cô chợt biến mất, thay vào đó là đôi mắt ngấn lệ vì thương Sanjay khi nghĩ đến việc Sanjay sẽ phải tự mình vượt qua mọi chuyện như thế nào. Thời tiết mùa hè cũng như tâm trạng của Son, vừa nắng đẹp rực rỡ đó mà đã bất chợt đổ mưa. Nhưng Son không hề biết, bởi vì trong tâm trí Son thời khắc này chỉ còn mỗi Sanjay tồn tại. Thấy cô bạn đứng trong mưa nhìn mình với ánh mắt ngấn lệ, trong lòng Sanjay có một cảm giác không thể nói thành lời. Biết thằng bạn mình sẽ không bệnh vì ướt nên Sanjay quyết định bỏ lại bạn mà nhẹ nhàng bước đến chỗ Son. Nhìn cách cậu ấy che ô cho mình, Son nhớ đến lần gặp Sanjay trên cầu vào cái đêm định mệnh đó. Vẫn là câu hỏi đó, sao cậu lại khóc? Cùng một người cùng một câu hỏi, nhưng trong lòng Son vào hai thời điểm lại có hai cảm xúc hoàn toàn trái ngược nhau. Lần này Son khóc to làm cho Sanjay khó xử, bởi các bạn khác trong trường nghĩ rằng cậu đã làm Son khóc. Ngại quá nên Sanjay đưa cô bạn mình đi tìm chỗ để trốn mưa, mà phải là chỗ nào đó trốn được người nữa cơ. Son đứng đó thút thít rồi nghĩ lại chuyện ngày hôm qua. Rõ ràng là mình đã nói rất nhiều chuyện trên trời dưới biển với cậu ấy, vậy mà giờ lại chẳng mở miệng được. Đã vậy lại còn nước mắt ngắn nước mắt dài nữa chứ. Được một hồi thì cũng có người phải chủ động. Sau một vài câu nói quen miệng của một fan cùng nhiệt thì Son cũng trở lại với một lời giới thiệu của hai bạn học cùng trường. Sanjay hỏi lý do mỗi lần Son thấy Sanjay là lại khóc. Không biết phải giải thích như thế nào, Son đành nói mình nhìn Sanjay là lại nhớ đến một bạn Son đã từng rất thích.
Khi Sun Jae thắc mắc vì chữ đã từng mà Son vừa nói, không biết từ đâu mà chữ cún lại hiện ra trong đầu và bay ra khỏi miệng của Son, làm Sun Jae cứ nghĩ Son xem cậu ấy giống con cún. Thấy mình bị hớ nên Son bèn nhanh miệng đính chính, con cún đó bơi giỏi lắm. Ha ha, vậy là chuẩn bài luôn. Sun Jae bơi giỏi như con cờ hó vậy đó. Nhận thức được câu chuyện này đi hơi xa nên Son lấy kinh nghiệm hơn 35 đường đời để dỗ đứa trẻ 19 tuổi trước mặt. Nhưng em càng nói em càng sai. Son nhận ra mình lại đi xa nữa rồi nên chỉ còn biết cười cho đỡ quê thôi. Khi Sun Jae hỏi tên con cún nhà Son thì cô bé nhanh trí nghĩ ra cái tên Giái Cá. Vì con cún của Son bơi rất giỏi nên Son đặt là Giái Cá. Sun Jae chỉ biết lắc đầu với cô bạn này rồi đưa chiếc đồng hồ lại cho Son. Khi cô bé nhìn thấy nó thì nhớ đến hành động bên cầu hôm qua, đặc biệt là câu chốt hạ cuối cùng. Son ngượng quá nên cầm chiếc ô chạy đi mất tiêu. Tay thì cầm ô mà đầu vẫn đội mưa nha. Đến chính Son cũng không biết tại sao mình lại cầm theo chiếc ô của người ta mà chạy nữa. Đến trước cửa lớp học của mình, Son hít một hơi thật sâu. Cô cực kỳ chờ đợi khoảnh khắc gặp lại những người bạn thời thiếu niên. Vì hôm qua mải lo chạy đi gặp Crat nên chả kịp nhìn thấy gì. Mọi thứ vẫn y như ngày xưa, vẫn giống hệt như vậy. Son vui vẻ chào hỏi các bạn mình. Son vui lắm, còn mấy đứa lại tưởng Son đi mưa nên bị sốt. Ngay cả việc sáng hôm qua Son đã làm chuyện động trời mà cô cũng không nhớ. Trong khi cô giáo đang giảng bài thì Son tập trung vào cỗ máy thời gian trên tay mình. Son nhớ cô đã bấm vào cái nút trên chiếc đồng hồ và nó đã đưa cô đến đây. Nếu bây giờ bấm thêm một phát nữa thì mình sẽ quay về, có đúng không? Nhưng mà quay về rồi liệu mình có quay lại đây được không? Son đang vẽ ra bức tranh xuyên thời gian cùng chiếc đồng hồ thì cô giáo gọi Son lên bảng. Giật mình chạm vào nút bấm mà chả thấy được đưa đi đâu cả. Chỉ thấy bị đưa lên bảng để trao đổi chiêu thức với mấy con số thôi. Son bí quá nên lấy lý do đau bụng rồi được cô cho đi phòng y tế. Vậy là cô bé được dịp hợp thức hóa trốn tiết học để đi tìm ai đó. Sun Jae của mình đâu rồi ta? Son nhìn thấy nụ cười vui vẻ trên môi Sun Jae và tự hứa rằng sau này mình sẽ dính chặt bên cạnh để bảo vệ cậu, để cậu tuyệt đối không nghĩ quẩn. Nhưng mà làm thế nào để có thể dính chặt thì Son không biết nữa. Đang suy tư thì cô bé ngửi thấy mùi thuốc lá, thấy làn khói bay lên bên ngoài cửa thông gió. Son biết nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của Crat khi đang tập luyện nên bực lắm. Cô chạy ra ngoài để dạy cho tụi nhỏ một bài học. Tại đây cô vô tình chứng kiến một cuộc ẩu đả nho nhỏ. Có câu 3 đánh 1 khâu chột cũng què. Son quyết tâm không để chuyện đó xảy ra. Mặc dù người ta một thân công phu nhưng Son vẫn vào vai anh hùng phi thân từ trên tường xuống và nhẹ nhàng đáp lên lưng một cậu bạn. Thân hình học sinh 19 tuổi nhưng tâm tính của bà cô 30 nên Son đâu ngán mấy đứa này. Cô vừa chửi vừa mắng rồi tịch thu luôn gói thuốc của cậu bạn. Nhưng lúc này Tae Sung cũng phát hiện ra nhóm bên kia bắt đầu đông hơn nên kéo bà cô này chạy trốn. Hai người dắt tay nhau băng qua bao nhiêu ngõ và ngách cuối cùng cũng thoát được. Lúc này Son cũng nhận ra Tae Sung là thành viên của một ban nhạc học đường. Lúc còn học trung học cậu vô cùng nổi tiếng. Cậu là idol đầu tiên mà Son đu và cũng là tình yêu to lớn nhất hồi đó của Son. Hâm mộ là vậy nhưng mà phải nhìn vào cái bảng trên ngực áo mới nhớ tên người ta là Tae Sung. Rõ ràng hôm qua Tae Sung còn nói chuyện với Son, vậy mà giờ cô bạn này như một người khác vậy. Tae Sung còn nghĩ bạn mình là người đa nhân cách, đến khi phát hiện thầy giám thị đi đến cậu đưa luôn chiếc bật lửa cho cô bé rồi chuồn lẹ. Thế là Son bị phạt chứ sao nữa. Son bị thầy bắt quỳ gối ở sân trường cho chừa cái tật hút thuốc. Đang cố cãi để minh oan cho mình thì phát hiện Crat đi ngang. Son sợ mất hình tượng nên phải niệm thần chú đi mà. Nhưng ông thầy cứ tưởng Son giỡn mặt rồi tăng hình phạt đến khi chuông reo. Khi Sun Jae đi đến cũng không quên cà khịa chủ của con cún có tên Giái Cá. Son cố gắng giải thích nhưng càng nói thì càng ngộ. Son không hút thuốc, ngay cả nhang mũi mà Son còn không dám đốt nữa mà. Son chỉ uống chút rượu khi buồn mà thôi. Biết rằng lần bị hố này sẽ khiến Sun Jae càng hiểu lầm về mình. Khi cậu ấy bỏ đi Son gọi to và tính chạy theo nhưng tê chân quá trời. Khi trở về lớp Son gặp lại Tae Sung. Hai người trao đổi vài câu chân tình sau màn bỏ của chạy lấy người lúc nãy. Nhưng cuộc nói chuyện này cũng khiến Son thành mục tiêu để chị Đại trong trường dằn mặt. Son thấy đông quá nên thôi giả bộ như không biết gì cho qua chuyện. Sau giờ tan học Son đi ăn cùng bạn thân Hyunju của mình. Tại đây Son được cô bạn nhắc lại chuyện sáng hôm qua Son đã tỏ tình với Tae Sung và còn bị mấy chị Đại trong trường dí chạy té khói vì dám quyến rũ crush của người ta. Son về nhà đọc lại bức thư mà mình đã viết để tỏ tình Tae Sung. Mình cứ thắc mắc là vì cớ gì mà trời đêm không có sao. Thì ra sao nằm trong mắt cậu, hay gì mà cậu chói lóa đến mức tớ không dám liếc nhìn. Tae Sung à, cậu chính là ngôi sao của tớ, ngôi sao cực lớn luôn. Son nhìn vào nỗi nhục để đời trước mặt rồi tự hỏi tại sao mình không đến đây sớm hơn một ngày cơ chứ. Son nhìn vào chiếc máy tính thì nhớ đến lời khuyên của Hyunju. Để tiếp cận được crush khi ấn tượng ban đầu không tốt thì phải từ từ. Bắt đầu bằng việc kết bạn qua mạng trước đã. Son lập tức làm theo lời khuyên của bạn mình và gửi yêu cầu kết bạn đến Sun Jae. Nhưng kết quả là bị từ chối thẳng luôn. Nụ cười trên môi Son lập tức vụt tắt. Sáng hôm sau cô bé thất thần đi từng bước đến trường. Không giống như ngày hôm qua nhỉ. Khi gặp Sun Jae ở trạm xe bus Son chào mà người ta làm ngơ luôn kìa. Xe bus buổi sáng đông lắm nên hai người có dịp đứng gần nhau. Son tranh thủ cơ hội để bắt chuyện, hỏi thăm chút thì biết người ta đón xe giờ nào rồi. Ngày mai canh giờ đó mà ra là lại được đi chung xe thôi. Khi đến trạm gần trường mọi người chen chân đi nhanh quá làm Son bị kẹt lại. Cô còn chưa kịp đến cửa thì bác Tài đóng lại mất tiêu. Thấy Son bị kẹt trên xe mà bác Tài không nghe thấy tiếng cô bé gọi Sun Jae chạy theo xe luôn. Bên ngoài thì lạnh lùng vậy đó. Chứ người ta gặp chuyện gì là Sun Jae xuất hiện đầu tiên à.
Mấy đứa bạn thấy Sanjay chạy theo xe thì cổ vũ quá trời, cứ tưởng Son phải đi đến trạm kế tiếp luôn rồi. Cũng may là có Sanjay chạy lên gọi bác tài dừng xe. Sau khi mắng cho Son một trận vì có việc bước xuống xe thôi mà cũng làm không xong, Sanjay vội giật lấy chiếc ô rồi nói đây là lý do mà Sanjay chạy theo xe đó. Lý do hợp lý ghê á. Khi nhắc đến chuyện bị từ chối kết bạn trên mạng, Son nghĩ do chuyện hôm qua mình bị phạt oan nên Sanjay mới như vậy. Son một mực tìm cách kêu oan Son, nói Sanjay thử ngửi tay mình. Ai hút thuốc thì tay cũng có mùi thuốc, nhưng mà cách ngửi này ngộ quá à nha. Cảnh tượng đó cũng bị bạn thân In Hyuk của cậu ấy nhìn thấy. Bị trêu quá nên Sanjay phải lấy chiếc ô ra đỡ đạn, nhưng In Hyuk lại nhớ ra cô bạn vừa rồi, đó là một fan cuồng của Tae Sung. Lần nào cô cũng tìm cách để đến chỗ tập gặp mặt rồi tặng quà. Vì In Hyuk chơi nhạc ở đó nên gặp hoài. Nghe nói tới đây thì Sanjay bắt đầu nổi nóng. Sao tự nhiên lại như vậy trời, kỳ ghê á. Bỗng nhiên Son nhìn thấy bảng thông báo về cuộc thi bơi lội mà Sanjay sẽ tham gia. Nhớ lại bài phỏng vấn idol mà mình từng xem, Son nhớ đó là giải bơi lội cuối cùng mà Sanjay tham gia vì ca phẫu thuật vai chưa đủ thời gian hồi phục. Vì thế mà Son quyết tâm ngăn cản cậu tham gia cuộc thi này. Nhưng những lời nói tiết lộ tương lai đó lại không thể được để Sanjay nghe thấy. Khi lời nói đó chuẩn bị thốt ra từ miệng Son, cả không gian và thời gian xung quanh cô bé dừng lại. Cho đến khi Son nói xong thì mọi thứ mới trở lại bình thường. Việc ngăn cản tiết lộ tương lai này giống như một siêu năng lực ngưng động thời gian vậy. Những lời nói về tương lai chính là thần chú. Sau khi thất bại trong việc thuyết phục Sanjay bỏ giải bơi, Son mang theo suy nghĩ về chuyện không thể tiết lộ tương lai về đến lớp học. Son thử lại với thông tin về việc Obama làm tổng thống. Đêm về Son suy nghĩ đắn đo. Vì Sun Jae không thể tiếp tục theo nghiệp bơi lội nên cậu ấy mới trở thành ca sĩ. Vì trở thành ca sĩ nên Sanjay mới phải từ giã cuộc đời. Vì thế mà Son phải quyết tâm ngăn cậu ấy tham gia giải bơi lần này. Ngày hôm sau Son chạy đến chỗ Sanjay tập luyện. Cô tìm mọi lý lẽ để thuyết phục nhưng bất thành. Vì thế mà Son mượn bộ đồ của thằng anh để cho mình nhìn có vẻ là một thánh nhân. Sau khi chặn đường Sanjay để xin ít lộ phí thì thánh nhân cũng gửi Sanjay một vài lời căng thẳng cho sức khỏe. Một linh hồn ma nước đang bám theo trên vai Sanjay nên lúc nào cậu ấy cũng cảm thấy nặng nề. Thánh nhân nói Sanjay không được phép tiếp xúc với nước trong vòng 3 ngày đến khi hồn ma đó siêu thoát, nếu không Sanjay sẽ ảnh hưởng đến tính mạng. Mặc dù Sanjay hứa mình sẽ không tắm luôn nhưng có vẻ khó tin quá. Thánh nhân liền tiết lộ mấy dấu vết trên người Sanjay, như nốt ruồi và vết sẹo. Rồi cô chỉ tay về phía vai Sanjay. Chính hồn ma đó đã nói cho ta biết. Sanjay nghe mà lạnh sống lưng luôn. Không biết Sanjay có tin không nhưng theo những gì Son biết thì cậu ấy là người chơi hệ tâm linh. Trên đường về Son bắt gặp Tae Sung khi đang cố đuổi theo tờ 1000 won vừa xin được. Thấy thằng bạn mình có vài vết sứt thì biết nó mới đi đấm nhau rồi. Biết tương lai Tae Sung sẽ bị đuổi học vì chuyện đấm nhau liên tục như vậy. Son chỉ biết thở dài rồi đi mua ít đồ để bôi vết thương cho cậu ấy. Sau đó cô chia sẻ một chút kinh nghiệm đường đời cho Tae Sung. Cô hy vọng cậu ấy sẽ nghĩ cho bố mẹ mà ít đi đấm nhau. Son muốn lấy lại tờ 1000 won của Sanjay thì Tae Sung lại trêu khiến nó rơi xuống vũng nước bên cạnh. Tiền crash vừa chạm tay đã bị dơ nên Son giận lắm. Thấy vậy nên Tae Sung phải chạy theo để xin lỗi và đổi lại cho cô một tờ khác. Khi về đến cửa nhà thì Sanjay cũng xuất hiện, đang còn khoác bộ đồ thánh nhân trên người nên Son phải trốn ngay rồi đóng vai thánh nhân tiếp. Sau khi chào hỏi Sanjay biết người trước mặt là Tae Sung và nhớ đến lời của anh bạn In Hyuk thì tự nhiên khó chịu ra mặt luôn. Còn Son thì biết bị lộ tẩy rồi nên phải cố gắng giải thích. Nhưng mà Sanjay nhìn thấy Son đang đi với Tae Sung thì bỏ đi vào nhà luôn. Son đứng gọi cửa một hồi thì nhận ra đó là ngôi nhà đối diện nhà mình. Son lập tức chạy vào hỏi mẹ thì biết chú hàng xóm cũ đã dọn đi rồi và nhà đó mới vừa chuyển đến không lâu. Đêm đó Sanjay suy tư mãi vì những lời nói của Son, chẳng ngủ được nên cậu ấy đi ra ngoài và Son cũng nhìn thấy. Sanjay đến trung tâm để làm vài vòng bơi dưới hồ. Cậu ấy biết cơn đau trên vai không phải bình thường và những gì Son nói đều không sai. Nhưng Sun Jae thi đấu không chỉ vì cậu ấy thích bơi mà còn vì niềm tự hào của người lớn, để cho người lớn có cái mà khoe với bạn bè. Sanjay bước vào phòng tắm sau khi bơi xong. Đã nhiều lần Sanjay đi bơi đêm, nhưng sau câu chuyện của thánh nhân giả kia tự nhiên Sanjay lại có một cảm giác gì đó rất tâm linh vào đêm nay. Tự nhiên có một tiếng hét vang lên. Sanjay giật mình rồi vội vã bước ra ngoài xem có chuyện gì đang xảy ra. Rõ ràng là lúc nãy mở đèn rồi mà sao giờ lại tắt mất tiêu. Bởi vì trước đó có hai cậu bạn cùng đội bơi muốn chơi xấu Sanjay và bị Son bắt gặp khi theo Sanjay tới đây. Sau khi họ rời đi, Son sợ thấy mấy thứ không nên thấy của Sanjay nên cô bé phải tìm chỗ trốn. Nhưng một lát sau vẫn bị phát hiện. Thế là Son phải vội vàng trùng khăn mà chạy ra ngoài. Đến hồ bơi thì bị Sanjay bắt được, nhưng vô tình hai người cũng bị rơi xuống hồ. Son cố gắng giải thích cho tình huống trớ trêu này, thế nhưng không thể biết cách nào để làm Sanjay tin mình. Những việc Son làm đã khiến sự hiểu lầm của cậu ấy càng sâu sắc hơn. Sanjay không thể hiểu tại sao tự nhiên Son xuất hiện rồi làm những việc đó. Cậu ấy tức giận rồi bỏ đi để Son lại một mình trong sự ấm ức vì một lần nữa bị oan. Khi Sun Jae về đến cửa nhà, một cuộc gọi từ bạn trong đội bơi khiến Sanjay nhận ra mình vừa trách lầm Son. Một mình Son bước đi trong đêm. Dưới cơn mưa tầm tã của mùa hè, cô bé nghĩ lại những gì Sanjay vừa nói về việc mình làm. Đúng là nó kỳ quặc thiệt, nhưng Son cũng không biết phải làm gì khác bây giờ. Những suy nghĩ đó xuất hiện trong tâm trí, rồi tiếng còi xe khiến Son bừng tỉnh. Lúc này Son vẫn còn ám ảnh vì tai nạn của mình. Son phải cố gắng giữ bình tĩnh trở lại rồi bước qua đường mà không chú ý đến tín hiệu đèn.
Ký ức về lần tai nạn trước đó và bóng dáng một người đã lao đến chỗ mình bỗng quay về. Nhớ đến đó rồi Son không còn nhớ nữa, cứ tưởng tai nạn đó lại đến sớm hơn lần trước rồi, nhưng may mắn là Sanjae đến kịp. Sanjae mắng Son rất nhiều, nhưng khi cô bé ngã gục vì sợ vòng tay Sanjae ôm chặt cô bé vào lòng. Cậu siết thật chặt, giống như Sanjae không muốn để mất điều gì đó quan trọng trong cuộc đời mình. Sanjae nhớ lại một ngày cách đây không lâu, khi vừa chuyển đến nhà mới một gói hàng giao nhầm sang nhà cậu nên Sanjae đem sang nhà hàng xóm, cũng tức là nhà của Son. Đúng lúc cô bé cũng nhìn thấy Sanjae, cứ tưởng là người giao hàng nên Son gọi to. Sanjae ngẩn ngơ khi nhìn thấy hình ảnh cô bé cầm chiếc ô đang chạy dưới mưa cùng nụ cười rạng rỡ. Cô bé ấy giống như một thiên thần được cơn mưa gửi đến đây và đi vào trái tim Sanjae. Cô còn tặng cậu ấy kẹo ngọt mà mình thích ăn. Đó là lần đầu tiên Sanjae gặp Son, nhưng nụ cười đó đã mãi mãi khắc sâu trong tim cậu ấy. Nhìn viên kẹo trên tay Sanjae chưa ăn nhưng cảm giác được vị ngọt vì bắt đầu thích một người. Từ hôm ấy Sanjae thường tìm cách để nhìn trộm Son. Thấy Son sắp ngủ gục trên bàn, Sanjae đưa tay đỡ lấy đầu cô rồi đứng đó mà chẳng hề cử động vì người ta ngủ ngon quá trời. Đến khi Son chợt tỉnh giấc ngại quá nên Sanjae lấy đại một cuốn băng trên kệ để thuê nhưng không để ý rằng đó là cuốn phim 19+. Ngày mà Son chạy đến ôm chầm lấy mình, Sanjae còn tưởng đó là giấc mơ. Khi nhận được yêu cầu kết bạn của Son, Sanjae vui lắm, nhưng vì bố đột nhiên vào phòng làm Sanjae giật mình mà bấm nhầm nút từ chối. Hôm hai người gặp nhau ở trạm xe buýt, không phải là do tình cờ mà vì Sanjae cố tình chờ và đi theo Son từ nhà ra đến đó. Anh còn nhẹ nhàng giúp cô kéo lại khóa chiếc ba lô. Đó là những gì đã từng xảy ra. Nó vẫn được Sanjae chôn chặt trong lòng mãi cho đến khi gặp lại Son vào mùa đông năm ấy. Nhưng có một bí mật nào đó vẫn chưa có lời giải đáp. Khi Sunjae suy tư với hũ kẹo trên tay sau khi gặp lại Son, mình cá là khi đó Sanjae đã nhận ra cô ấy. Nhưng những hành động của Son khi quay về quá khứ đã khiến Sanjae thay đổi. Mối quan hệ của hai người đã gần nhau hơn. Nó cũng đã tác động đến dòng thời gian khiến một phần tương lai thay đổi. Để thay đổi hiện tại, những việc mà Son cần phải làm còn rất nhiều. Sau khi Son du hành về quá khứ, chúng ta cứ ngỡ chỉ có mình Son có tình cảm với crush của mình. Nhưng những suy tư của Sanjae đã khiến mọi người thật sự bất ngờ. Son chính là mối tình đầu và cũng là mối tình duy nhất của Sanjae. Son như cơn mưa rào chợt đến rồi chợt đi, nhưng chỉ cần một khoảng thời gian ít ỏi đó thôi cũng đủ làm thấm đẫm trái tim Sanjae. Anh vẫn giữ hình bóng ấy trong tim, khắc sâu vào tâm trí. Và Son chính là người con gái được nhắc đến trong bài hát debut của Eclipse, cũng là bài hát cuối cùng mà Sanjae hát. Đó là những gì mà chúng ta có thể biết, nhưng câu chuyện của họ vẫn còn nhiều bí mật chờ chúng ta khám phá. Trở lại câu chuyện của hai người vào 15 năm trước, trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi lông, chân Sanjae đã cứu Son khỏi vụ tai nạn. Không biết đây có phải là vụ tai nạn đã khiến Son mất đi khả năng đi lại hay không. Chính Son cũng không chắc nữa, vì Son không thể nhớ nó đã xảy ra như thế nào hay đau đớn ra sao. Sau khi hỏi thăm Son, Sanjae cũng gửi lời xin lỗi vì hiểu lầm Son ở hồ bơi. Sanjae biết Son ngăn cản anh thi đấu là vì lo cho sức khỏe của mình, nhưng Sunjae đã quyết định rồi, cậu ấy sẽ thi đấu và giành huy chương vàng. Đặc biệt là cậu sẽ đảo ngược giấc mơ của Son. Vì thế mà Sanjae muốn Son hãy tin cậu ấy. Đó là lời hứa đầu tiên mà cậu ấy dành cho Son. Nhìn vào ánh mắt của Sanjae, Son nở một nụ cười vì Son tin Sanjae. Sau khi Sanjae đưa Son về đến tận cửa nhà, Son buột miệng nói ra một thắc mắc trong lòng. Sao hai người ở đối diện nhau mà không sáng nào Son gặp Sanjae nhỉ? Sanjae nghe xong thì lặng thinh luôn chứ sao. Không lẽ lại nói là vì sáng nào tớ cũng đi sau lưng cậu thì kỳ quá. Khi Son vào nhà với lời hứa đến cổ vũ Sanjae, cậu vui lắm. Cậu cứ đứng đó bắn cho cô hàng chục cái mi gió trong âm thầm. Nhìn mà dễ thương gì đâu ấy. Những khoảnh khắc như thế này mà không bị ai phát hiện thì mất vui nhỉ. Vì thế mà Sanjae phải hốt hoảng khi thấy thằng bạn mình đang trợn mắt há mồm phía sau. In Hyuk biết thằng bạn mình cũng crush người ta rồi, nên hỏi thẳng xem bạn mình có kinh nghiệm tỏ tình hay không. Sanjae tự tin khoe khả năng làm mọi việc hoàn hảo của mình. Cho dù đó có là lần đầu tiên thì cậu cũng sẽ hoàn thành xuất sắc. Vì vậy mà ngày mai Sanjae sẽ giành huy chương vàng rồi tỏ tình với crush luôn. In Hyuk nghe xong thì gửi cho bạn mình 4 chữ thời điểm thích hợp. Vậy là tối đó Sanjae mất ngủ luôn. Ngày hôm sau Son cũng có mặt cùng với gia đình và đồng đội trên khán đài để cổ vũ tinh thần cho Sanjae. Đó là giải đấu đầu tiên Sanjae thi đấu. Bước lên bục xuất phát, Sanjae tự tin với đường đua trước mặt. Sanjae nhanh chóng dẫn đầu sau vài giây đầu tiên. Cùng với những sải tay mạnh mẽ và kỹ thuật dứt khoát, Sanjae liên tục giữ vị trí dẫn đầu và cách người thứ hai đến gần nửa thân người. Son ở trên khán đài lo lắng và hồi hộp dõi theo Sanjae. Với những chuyện xảy ra mấy ngày nay, trong lòng Son mơ hồ cảm nhận rằng có những việc bắt buộc phải diễn ra. Cho dù có cố gắng thế nào cũng không thể thay đổi được. Nhưng Son đã về được đây thì tức là những chuyện phải xảy ra đó sẽ có một kết quả khác hoàn toàn. 10 mét cuối cùng của Sanjae trên đường đua xanh, tiếng cổ vũ càng lúc càng lớn. Biệt danh của Sanjae 4 chữ cá mập vai ngắn được hô vang trên khán đài. Kết quả cuối cùng cũng không làm mọi người thất vọng. Người vui nhất chỉ có thể là Son. Cô chạy thật nhanh đến khu vực khán đài gần Sanjae nhất và tặng cậu món quà tuyệt vời này. Sau đó Sanjae ra ngoài cùng Son mà không thèm chào bố luôn. Sanjae đang tìm kiếm một nơi mà mình đã từng đến. Đó là một quán ăn khá yên tĩnh. Thời đã tới rồi nên chỉ cần tìm một chỗ thích hợp nữa thôi. Sanjae tập trung tìm kiếm mà chả để ý Son đang nói gì. Nét mặt đó làm Son nghĩ Sanjae đang đói nên cáu. Nhìn dễ thương quá mà. Vừa đến trước quán mà Sanjae đang tìm thì Son cũng thấy quán ăn quen thuộc của mình. Đó là một quán ăn rất ngon và rẻ nên khách ra vào tấp nập. Sanjae không vui vì kế hoạch tỏ tình thất bại,
Nhưng nhìn nụ cười của Son, cậu ấy lại lấy lại được tinh thần. Nhìn vào món ăn trên bàn, Sanjay tinh tế giúp Son xé chân giò ra để cô dễ ăn. Son bất ngờ rồi tự cảm thấy trên đời này mình là fan girl thành công nhất, đã được đi ăn với idol lại còn được chăm như em bé thế này. Khi Son giải đáp thắc mắc của Sanjay về từ fan girl, nó làm cậu ấy liên tưởng đến Tae Sung. Vậy nên Sanjay phải hỏi để xác nhận mình và Tae Sung có giống nhau không. Khi Son nói mình không hề thần tượng hay thân thiết gì với Tae Sung thì Sanjay vui lắm. Cậu muốn hét lên tại quán luôn ấy. Sanjay giải thích là mình hỏi chỉ vì tò mò thôi, vậy mà Son vẫn tin luôn. Chắc tại 34 năm kinh nghiệm của mình, Son chưa bao giờ thấy trường hợp nào như trường hợp này. Kế hoạch tỏ tình ở quán ăn thất bại nên Sanjay phải tìm cơ hội khác. Khi hai người đi trên một con đường nhỏ đầy màu xanh, Son rất thích khung cảnh xung quanh. Nhìn nụ cười trên môi cô, Sanjay xác nhận đây chính là nơi thích hợp nhất. Anh quyết tâm sẽ nói lời mình muốn nói. Sanjay dùng hết 19 năm kinh nghiệm của mình để thổ lộ với Son, không cầu kỳ hoa mỹ như bao anh chàng khác. Sanjay chỉ muốn nói là tớ muốn tỏ tình với cậu. Nhưng khi mấy chữ đó đến được dây thanh quản thì đột nhiên biến mất tiêu. Lần đầu Sanjay tỏ tình nên mấy bạn thông cảm nha. Tim đập quá trời luôn ấy. Sanjay cố gắng vận nội công để nói lại, nhưng khi chữ đầu tiên vừa trôi ra khỏi miệng là đã bị Sanjay nuốt trở lại rồi. Son muốn mượn 500 won để cùng chụp hình với Sanjay, vậy mà làm người ta giật cả mình. Khi nhìn thấy nơi mà Son muốn chụp hình là cái box làm hộ chiếu thì Sanjay tính ngăn cản, nhưng làm sao mà từ chối được chứ. Mấy ông nào FA thì lướt qua khúc này nha, chứ nhìn vào là bị thôi miên ngay luôn đó. Đương nhiên là Sanjay đứng ở đó thì làm sao thoát được. Sanjay bình tĩnh rồi bắt đầu ra vẻ nói là mình không thích chụp ảnh thì Son buồn rười rượi. Thấy crush như thế nên Sanjay phải lấy lý do trời nắng quá nên vào đó cho mát rồi chạy lên cỏ nhà người ta mà đi luôn chứ. Vẫn là lần đầu tiên Sanjay chụp hình nên Son phải hướng dẫn mọi thứ, từ cách nhìn, cách cười rồi đủ kiểu, mà cứ thấy sao sao ấy. Vì vậy mà Son phải chỉ cho Sanjay làm mấy động tác dễ thương. Sanjay ngại quá nên từ chối. Nhưng khi máy vừa bấm, động tác của Sanjay làm cho đôi mắt của Son phải tròn xoe vì bất ngờ. Bây giờ đến lượt Sanjay tìm cơ hội. Chỉ 3 chữ thôi, mình thích cậu. Chỉ cần nói 3 chữ đó thôi là được. Sanjay lấy hết can đảm và nói mình thích thì âm thanh của máy chụp ảnh vang lên. Hình đã được in xong. Vậy là Sanjay lại thất bại nữa rồi. Đến tận đêm khi hai người họ đi xe khách trở về, Son căng thẳng lắm. Vì cảm giác ấy đó mà. Đi xe đường dài mà bác tài chả ghé chạm dừng chân gì cả. Sanjay nhìn quanh, những hành khách khác đều đã ngủ thiếp đi vì đường xa. Sanjay nghĩ rằng thời điểm này cũng không tệ. Vừa quay sang thì Son trừng mắt bảo cậu im lặng. Đã đen còn lắm lông, phía trước còn tắc đường nữa chứ. Son nghe mà tưởng như mình sắp vào chốn địa ngục vậy. Son cố tỏ ra mình ổn nhưng sâu bên trong nước mắt là biển rộng. Tuyệt đối không thể để Sanjay biết được. Như vậy mất mặt lắm. May mắn là trên xe cũng có một bé trai gặp trường hợp tương tự Son. Cô mừng lắm vì chỉ cần cậu bé không chịu nổi nữa thì mẹ của bé sẽ nói bác tài tấp vào trạm dừng chân. Và đúng như Son nghĩ, cậu bé thật sự chịu không nổi nữa rồi. Mẹ cậu bé vừa đứng dậy làm Son mừng lắm, nhưng bà ấy lại lấy từ trong túi ra một cái lọ. Và âm thanh phía sau hành động đó còn khiến Son đau đớn hơn nữa. Lúc này Sanjay bỗng nhiên đứng dậy rồi gọi bác lái xe. Vì gấp quá nên xe phải dừng lại ngay bên đường. Son cũng đi xuống rồi nói với Sanjay là mình sẽ sang bên kia hóng gió một tí. Nhưng mà Sanjay đâu có nhờ bác tài dừng lại vì mình đâu. Cậu đưa đèn pin cho Son rồi nói hãy đi bên này, mình sẽ canh cho cậu. Son nghe xong thì hiểu ra vấn đề liền. Ngượng quá trời nên phải chạy thật nhanh. Sanjay nhìn theo rồi nghĩ không biết đây có phải là thời điểm thích hợp không nhỉ. Gặp tôi thì lúc nãy đã giữ cô ấy lại rồi. Giữ thật chặt và hỏi em có đồng ý hẹn hò với anh không. Không đồng ý thì anh không cho em đi, ha ha. Tôi bảo đảm với mấy ông FA là sẽ hết ế với chiêu này đó. Thử ngay với crush của mình đi nha. Thành công thì đừng quên khoe với anh em lúc 22 giờ 22 phút trên kênh review nhé. Trở lại với Sanjay, vì đã bỏ lỡ cơ hội nghìn năm có một nên cậu rầu rĩ mãi đến tận khi về đến cửa nhà. Trước khi hai người tạm biệt, Son lần nữa chúc mừng Sanjay đã thành công ở giải bơi. Khi Son tặng Sanjay món quà tuyệt vời nhất cô có thì đúng lúc những cánh hoa anh đào rơi xuống. Hoa anh đào rơi ngay giữa mùa hè đã tạo cho không khí xung quanh thêm phần lãng mạn. Sanjay nghiêm túc nhìn vào đôi mắt trong sáng và nụ cười rạng rỡ của Son. Cậu cảm ơn Son vì đã không ngại xa mà đến cổ vũ mình. Son nói với Sanjay rằng cho dù cậu có ở bên kia trái đất thì tớ cũng đủ sức để đến bên cậu. Thậm chí nơi cậu ở là một dòng thời gian khác, tớ cũng sẽ đến gặp cậu. Khi Son nói vì mình là fan cậu thì Sanjay hỏi cô rằng cậu định làm fan của tớ đến khi nào? Từ giờ tớ không muốn cậu làm fan của mình nữa. Son nghe đến đây thì giật mình. Cô cứ nghĩ là Sanjay sẽ bảo mình cách xa cậu ấy. Son quyết tâm không để Sanjay nói ra những lời nói tiếp theo. Son nói vậy mình sẽ làm bạn không làm fan nữa. Một lần nữa Sanjay lại bị đứng hình. Cảm xúc của Sanjay rớt xuống đáy vực, xuyên qua trái đất rồi bay mất tiêu luôn. Ngay cả thằng bạn đang ngồi trên nóc nhà cũng thở dài. Bao nhiêu công sức đổ sông đổ biển hết rồi. Mặc dù thất bại nhưng khi về phòng Sanjay nghĩ đến câu nói của Son mà thấy tự an ủi. Dù mình có ở bất cứ đâu, thậm chí là ở một hệ thời gian khác thì Son cũng sẽ ở bên cạnh mình. Ngày hôm sau khi Sanjay trở lại tập luyện tại bể bơi của trường, đó là một ngày bình thường như mọi ngày. Nhưng vừa bơi được một đoạn Sanjay đã thét lên đau đớn. Điều đó khiến cho các bạn khác trong đội phải lập tức lao xuống hồ. Khi đến giờ giải lao, Son chạy đến đó để tìm Sanjay nhưng không gặp. Bất ngờ Tae Sung cũng có mặt. Cậu bắt đầu có thiện cảm với bà cô này từ cái đêm đi đấm nhau. Thế nên ngày nào Tae Sung cũng tìm cách để gặp Son.
Tính cách thích đấu khẩu của Son làm Tae Sung cảm thấy cô bạn này thật đặc biệt. Nhắc đến chuyện tỏ tình lần trước, Son tuyên bố thu hồi mấy lời nói đó, nhưng Tae Sung cũng từ chối luôn. Đang trêu Son thì Tae Sung nhận được tin nhắn từ fan cuồng của mình. Tae Sung hỏi Son cách để tránh mặt một người phiền phức thì Son thực hành luôn cho cậu thấy. Khi Son đi ra đến cổng trước thì cũng biết tin Sun Jae được thầy đưa đi bệnh viện. Từ cuộc phẫu thuật vai lần trước, vết thương của Sun Jae chưa hoàn toàn khôi phục nên những lần vận động mạnh đã khiến nó suy yếu. Sáng nay gân chóp xoay trên vai Sun Jae lại bị rách, và lần này việc phục hồi lại nó là hoàn toàn bất khả thi. Điều đó đồng nghĩa với việc Sun Jae phải từ giã sự nghiệp bơi lội của mình. Lời nói của bác sĩ như tiếng sét đánh thẳng vào tim Sun Jae. Bơi lội là đam mê, là sở thích lớn nhất của Sun Jae. Giờ đây mọi thứ đối với cậu như sụp đổ hoàn toàn. Thậm chí việc bơi lội của Sun Jae còn là niềm tự hào của bố cậu, là cách để ông khoe với bạn bè của mình. Đêm nay cũng là một bữa tiệc lớn tại quán ăn của ông. Ông chiêu đãi họ để ăn mừng Sun Jae giành huy chương vàng. Thậm chí ông còn mơ đến Olympic London 2012. Cả ngày trời Son lo lắng cho Sun Jae. Khi về nhà, Son liền bấm chuông cửa nhà của cậu. Son càng lo lắng hơn khi không có ai trả lời. Sun Jae đã đi khám từ sáng đến giờ. Khi Son cố trèo qua tường để nhìn vào nhà thì phát hiện thùng hàng của quán bố Sun Jae. Vì thế mà Son chạy đến nó. Bên trong quán, bố Sun Jae nói với cậu là ông đã đăng ký một lớp huấn luyện bơi do đích thân Michael Phelps dạy. Thế nên mùa hè tới Sun Jae hãy đi sang đó để học. Mọi chi phí và thủ tục ông đã lo hết rồi. Sun Jae đang rầu rĩ chuyện cái vai mà chưa biết phải làm thế nào để nói với ông. Giờ lại nghe tin ông sắp xếp cuộc đời mình như vậy. Sun Jae không giữ được bình tĩnh mà nói bố hãy hủy bỏ lớp học đó đi. Thậm chí Sun Jae còn hét to rồi nói mình đã từ bỏ việc bơi lội mà không thèm giải thích nguyên nhân với ông. Khi Sun Jae rời khỏi quán, bố cũng chạy theo vì tưởng con mình ăn trúng cái gì. Ông cố gắng bình tĩnh, cứ nghĩ do Sun Jae quá mệt mỏi chuyện tập luyện nên muốn nghỉ một thời gian. Nhưng cả hai bố con đều nóng tính như kem vậy đó. Sun Jae ở hiện tại vẫn muốn tự mình chịu đựng. Cậu lười giải thích cũng chả cần thanh minh. Một phần vì cậu chán với sự sắp đặt của người khác, một phần vì Sun Jae đang rất buồn vì phải từ giã sự nghiệp. Vì vậy mà Sun Jae bất cần bố phải hiểu. Thậm chí Sun Jae phải nhận một sự nóng nảy từ bố của mình. Câu chuyện đó của hai bố con Son cũng nghe thấy khi vừa đến quán. Sun Jae trở lại trung tâm thể thao. Khi thu dọn đồ của mình, cậu nhớ lại khoảng thời gian vất vả luyện tập phục hồi chức năng. Sun Jae đã cố gắng rất nhiều nhưng tất cả đều là vô ích. Sun Jae đau đớn hét thật to. Những cảm xúc dồn nén suốt cả ngày đều được phát tiết ra bên ngoài. Son trở về nhà. Sau khi nghe cuộc cãi vã của hai bố con, Son cũng đoán được chuyện gì xảy ra với Sun Jae. Cô nhận ra rằng vận mệnh vẫn không thay đổi, nó vẫn như vậy. Nhìn vào tờ lịch trên bàn, Son cố gắng viết dòng ghi chú vào ngày mình sẽ bị tai nạn. Nhưng cho dù Son có cố gắng bao nhiêu lần đi chăng nữa thì cô vẫn không thể ghi được gì lên đó. Son không biết tại sao mình có mặt ở đây nhưng lại không thể làm gì để thay đổi tương lai. Không thể tự cứu mình khỏi tai nạn, cũng không thể cứu Sun Jae. Rốt cuộc Son đến đây để làm gì? Sáng hôm sau, bố của Sun Jae cũng biết được nguyên nhân khi ông đến trường để hỏi thăm. Những gì nghe được khiến ông muốn ngã khuỵu. Ông không thể tin rằng con trai mình đang phải đối diện với những nỗi đau lớn đến như vậy. Nhớ lại chuyện đêm qua, nó khiến ông càng đau đớn hơn. Trong khi đó, Son đang đứng chờ Sun Jae ở trước cửa khu nam sinh. Lúc đó In Hyuk cũng bước ra và nhận ra Son. Khi In Hyuk chào hỏi thì Son cũng nhận ra cậu. In Hyuk cũng là một thành viên của Eclipse. Son túm lấy áo của In Hyuk mà trách móc. Chính fan của In Hyuk đã giấy động xúi dục công kích Sun Jae bằng những bình luận ác ý. Họ đã tạo tin đồn giả và khủng bố tinh thần Sun Jae. Nếu không phải vì fan của cậu thì Sun Jae của tôi đã không mắc chứng trầm cảm rồi. Nhưng đó chỉ là tưởng tượng của Son thôi. Lúc này Son vẫn giữ được lý trí. Sau đó Son hỏi thăm In Hyuk vì biết Sun Jae sẽ đến nhà cậu ấy. Chính In Hyuk cũng không hiểu được thằng bạn mình. Không nói ra thì làm sao mà người khác hiểu được chứ. Đang nói chuyện thì In Hyuk chỉ tay về phía sau khiến Son quay lại và nhận ngay một quả bóng vào mặt. Lúc cậu bạn chạy đến xin lỗi, nhìn vào bảng tên trên áo cậu ấy, Son cuối cùng cũng nhớ ra ngày hôm nay. Đó là ngày mà nhà Son gặp hỏa hoạn. Vết sẹo trên tay mẹ Son cũng từ đó mà ra. Son vội quẹt vết máu trên mũi rồi chạy nhanh về nhà. Lúc này tại nhà Son, ông anh đang nấu mì thì có điện thoại gọi đến. Đó là cuộc gọi của mẹ Son. Bà bảo thằng con hãy đi dọn vệ sinh và giúp bà giải quyết mấy vụ tắc bồn cầu trên căn nhà mà bà đang cho thuê. Vì cuộc gọi đó mà Son không thể liên lạc được với cả hai người họ. Nghe bị sai đi làm mấy chuyện khủng khiếp đó nên ông anh bất mãn lắm. Anh vội tắt bếp nhưng quên mất là nhà mình có hai cái. Vì gọi không được cho ai nên Son lo lắm. Thật may là có Tae Sung đến giúp cô. Son không giấu chuyện nhà mình sắp bị cháy nên Tae Sung tính trêu một lát. Mà nhìn gương mặt nghiêm túc đó, Tae Sung cũng lập tức đèo Son về. Cảnh tượng Tae Sung chở Son trên chiếc mô tô làm cho các bạn trong trường không thể không chú ý. Trong lúc Son được Tae Sung trở về nhà thì Hyunju cũng vừa ghé sang chơi. Vì sáng giờ con bạn mình trốn học nên Hyunju phải đến đây để tìm. Nhưng chớ trêu thay, ông anh của Son vừa mang cây thông bồn cầu về kịp lúc nên mùi của nó đã át luôn cả mùi cháy trên bếp. Rồi hai đứa đứng cãi lộn ngon lành. Hai người tập trung đến mức mà cả căn bếp muốn cháy rụi luôn rồi họ mới nhận ra. Lúc đó Son và Tae Sung cũng về đến nơi. Hyunju sợ quá mà ngất đi luôn nên ông anh phải cõng cô bạn mà chạy. Son là người biết rõ hậu quả của việc này nên Son quyết tâm phải dập tắt ngọn lửa đó. Cũng may là có Tae Sung ở đó. Cậu ấy chạy khắp nhà để tìm bình cứu hỏa và giúp Son giải quyết trận hỏa hoạn này. Còn hai người kia vẫn tiếp tục diễn trò của mình. Cả hai đưa nhau lên sân thượng để trốn lửa.
Khi cố gắng làm Hyun Du tỉnh lại với đôi môi của mình, ông anh nhận ngay một đấm vào mặt và hậu quả là bay luôn cái răng cửa. Khi mẹ Son nghe tin mà chạy lên nhà để xem thì Son nhìn vào bàn tay lành lặn của bà rồi nở nụ cười. Tai nạn năm đó tuy vẫn xảy ra nhưng Son đã khiến kết quả thay đổi. Son tiễn Tae Sung ra về và cũng không quên cảm ơn cậu. Vì hôm nay nhờ có Tae Sung mà vận mệnh của Son đã thay đổi. Bố của San Jae nghe tin từ các bạn học nên tìm đến chỗ In Hyuk tập nhạc. San Jae cũng đang ở đây. Ông lẳng lặng đến bên cạnh cậu quý tử nhà mình rồi hỏi: "Con rút khỏi đội tuyển bơi lội rồi cuối cùng lại gục ngã ở đây sao?" Lúc này San Jae mới nhận ra đó là bố mình. Hai bố con dẫn nhau đi làm vài ly cho tiêu sầu. Bố đau đớn hỏi San Jae sao lại giấu ông chuyện quan trọng như thế, để rồi biến ông thành một người cha tệ bạc. Sau khi bình tâm trở lại, San Jae cũng nhận ra lỗi của mình trong câu chuyện này. Tuy mình cao hơn bố một cái đầu nhưng chưa thể trở thành người lớn được. Sau những lời tâm sự tận đáy lòng, hai bố con không còn giận nhau nữa. Vài ngày sau đó, San Jae cùng bố đến bệnh viện để phẫu thuật. Mặc dù biết trước kết quả rồi nhưng lời khẳng định của bác sĩ sau ca mổ cũng khiến cho họ không thể tránh khỏi đau lòng. Cả Son cũng thế. Cô không thể giữ được cảm xúc trong lòng khi nghĩ đến những chuyện sau này. Rồi sau đó là một chuỗi ngày mơ mộng và chờ đợi của San Jae. Vì không thể về nhà nên cậu phải chờ ở bệnh viện đến khi Son ghé thăm. Nhưng mà người ta đến lúc nào cậu lại không hề hay biết. Khi nghe bố nói có cô bé tự xưng là fan của mình đến tặng quà thì San Jae vội chạy ra ngoài. Nhưng người ta đã đi mất tiêu rồi. Một tuần sau đó San Jae xuất viện về nhà. Son cũng chôm 2 con gà hầm, thì hầm có 3 con gà thôi. Để đáp lễ thì bố San Jae cũng tặng lại cho Son một bình Omija. Đây là một loại thức uống đặc biệt từ quả Omija Hàn Quốc. Khi nhâm nhi bạn có thể cảm nhận được cả vị chua ngọt, mặn, đắng và cay. Vì thế mà người ta còn gọi Omija là trà dâu 5 vị. Nhìn cách ông diễn tả cảm giác mát lạnh khi uống loại đồ uống này làm cho Son muốn uống ngay lập tức. Đêm đó một mình Son quất gần hết cả bình. Mà sao càng uống lại càng thấy nóng ấy nhỉ? Son mở cửa ra hóng gió. Khi đang đứng lắc lư thì thấy San Jae cũng vừa ra khỏi nhà một mình. Cậu ấy trở lại hồ bơi. San Jae chỉ ngồi đó lặng nhìn đường đua đã từng gắn bó với cuộc đời mình. Đang thở dài thì từ xa có cái gì đó ngã đổ và tiếng rên quen thuộc vang lên. San Jae tò mò lại gần thì phát hiện ra đó là Son. Nhưng mà tối nay cô ấy lạ quá. Đôi mắt lim dim đi đứng loạng choạng cùng hai má ửng hồng. San Jae nhìn là biết bạn mình uống rượu rồi. Nhưng mà Son đâu có biết mình uống rượu đâu. Cô khẳng định đó chỉ là trà dâu thôi. Thấy Son không thừa nhận nên San Jae dí mặt vào Son để ngửi. Khúc này cận quá nên cả San Jae cũng thấy hồi hộp quá trời. Sau khi San Jae nghe Son kể về bình Omija thì đã đoán được mọi chuyện. Vì bố San Jae đâu có ngâm bình thường, ông đổ cả mớ rượu vào đó mà. Thấy Son đứng không vững nên San Jae đưa cô đến bên cạnh để ngồi. Nhìn thấy San Jae buồn nên Son tìm cách để làm cậu cười. Nhìn Son vừa say vừa nói rồi làm đủ trò dễ thương như thế, San Jae phải cố để nhịn cười rồi ra vẻ lạnh lùng. Ngoài mặt thì vậy thôi chứ trong lòng thì khoái lắm ấy. Son lấy từ trong túi ra chiếc máy nghe nhạc của mình. Hai người cùng lắng nghe bài hát mà sau này San Jae sẽ hát tặng cho fan của mình. I Think Iso. Trong đêm sum họp cùng bạn bè, đôi khi anh không thể tìm thấy hình bóng em nơi góc quen. Rồi khi nhận ra mùi hương của người mà anh thương nhớ, tự hỏi là em đó chăng, anh vội quay đầu tìm kiếm. Rồi khi tình cờ đi ngang qua khu phố nơi em ở, khuôn mặt em cứ đột nhiên xuất hiện trong tâm trí anh. Anh nghĩ là anh đã thích em mất rồi, bởi em là người anh nhớ mong mỗi ngày. Từng lời từng chữ trong bài hát như nỗi lòng của San Jae vậy đó. Âm nhạc du dương làm cho Son ngủ thiếp đi rồi ngả đầu lên vai San Jae. Cậu nhận ra mình cũng còn may mắn bởi vì vẫn còn một bên vai còn lại. Nơi đó San Jae sẽ để dành cho Son. Chỉ mỗi mình Son mà thôi. Đang lãng mạn thì tự nhiên thanh niên đứng phắt dậy làm Son cũng thức giấc. Cô mơ màng nhìn thấy San Jae trước mặt mình. Son cứ tưởng bức ảnh idol mà mình đang để ở nhà còn biết nói chuyện nữa chứ. Giấc mơ này sống động thật sự luôn ấy. Son vừa nói vừa lắc lư đến suýt ngã. San Jae vội bước đến giữ Son lại. Khi Son nhìn thấy gương mặt San Jae ở gần ánh mắt mình, Son vô thức đưa tay sờ lên má San Jae rồi nở một nụ cười thật tươi. San Jae nhận ra chính là thời điểm này. Đây chính là lúc thích hợp để San Jae thổ lộ tình cảm của mình với Son. San Jae nói mình thích cậu. Lúc này San Jae không còn căng thẳng nữa. Tối na San Jae nói ra 3 chữ đó bằng tất cả tình cảm trong trái tim mình. Son nhìn gương mặt rạng rỡ của San Jae thì cũng nở nụ cười đáp lại. Cậu cứ cười mãi thế này nhé. Mình sẽ ở bên cậu để cậu không còn cảm thấy cô đơn mỗi khi khó khăn. Để cậu không nghĩ đến những chuyện đáng sợ. Mình sẽ ở bên cậu cả đời như vậy. Thế nên cậu hãy sống thật lâu nhé. Không biết Son nói xong chưa nữa. Vừa đến đây thì đã bị San Jae chặn miệng rồi. Chặn đúng nghĩa đen luôn ấy. Mà tôi cá là ngày mai sẽ có người quên sạch sành xanh cho coi. Quên đến mức mà sáng đi học còn không thèm chờ người ta luôn mà. Điều Son nhớ được chỉ dừng lại ở đoạn nghe nhạc thôi. Những đoạn quan trọng người ta quên mất tiêu rồi. Lúc xuống xe Son bất ngờ khi nghe giọng mình phát ra từ chiếc máy nghe nhạc. Vì đêm qua khi Son làm rơi chiếc máy nghe nhạc dưới sàn cô đã vô tình dẫm vào nút ghi âm. Trong lúc đó Tae Sung cũng đang bị tra hỏi chuyện hôm qua cậu đi cùng với Son. Ga Hyun không tin các bạn mình đang đồn chuyện Tae Sung hẹn hò với Son nên cô ấy muốn làm rõ. Tae Sung đã quá chán với cái đuôi này nên cũng muốn chứng minh lời đồn đó là thật. Khi thấy Son đi vào trường, Tae Sung cũng chạy ra. Lúc này San Jae cũng đã đến trường bằng chuyến xe sau đó. Son thì vẫn đang nghe câu chuyện của mình và San Jae đêm qua. Đến đoạn người ta tỏ tình thì Tae Sung đến. Son giật cả mình khi nghe Tae Sung nói hẹn hò với mình nhé. Đúng lúc này cỗ máy thời gian bất ngờ khởi động.
Son trở về lại bờ suối nơi cô đang tìm chiếc đồng hồ hôm trước. Lúc này thời gian chỉ mới trôi qua một tích tắc mà thôi. Đôi chân Son vẫn như thế, cô vẫn không thể tự đứng dậy được. Việc Son trở về hiện tại cũng đã làm Son của quá khứ xuất hiện. Khi nghe lời đề nghị hẹn hò của Tae Sung, Son của quá khứ lập tức đồng ý với ánh mắt vô cùng hạnh phúc. Còn Sun Jae thì vô cùng bất ngờ. Ban đầu cậu còn tính lao tới tính sổ, nhưng thấy ánh mắt của Son San Jae lại chần chừ. Vì vậy mà ở hiện tại mọi chuyện dường như vẫn không hề thay đổi. Hình ảnh San Jae vẫn còn ở đó trên màn hình báo tử. Mặc dù đã kích hoạt cỗ máy thời gian nhưng mọi chuyện diễn ra ở tương lai dường như chẳng hề thay đổi. Đôi chân Son vẫn thế, còn San Jae cũng không thể quay lại. Có một điều mà đến tận bây giờ Son vẫn chưa thể biết, đó là cuộc gặp gỡ trên cầu. Lần hội ngộ đầu tiên kể từ ngày San Jae cứu Son sau tai nạn. Lần đó San Jae đã nhận ra Son mối tình đầu khắc cốt ghi tâm của mình. Son cũng không biết đêm hôm đó San Jae đã âm thầm đi phía sau để đảm bảo Son an toàn vào tận nhà mình. Việc Son đột ngột quay trở về hiện tại đã khiến cho một điều gì đó đột ngột thay đổi. Tấm ảnh hai người chụp chung lần trước xuất hiện trên bàn, bây giờ nó đã nằm ở một nơi khác. Hôm sau Son tỉnh lại trong bệnh viện. Y tá nói có người đã gọi cấp cứu khi thấy Son bất tỉnh. Cô nhận ra mình đang ở bệnh viện nơi San Jae vừa được đưa đến. Vội di chuyển đến khu cấp cứu đặc biệt. Son nhìn thấy bố San Jae, tiếng khóc như xé lòng của ông vang khắp bệnh viện. Hình ảnh đó cũng khiến Son xác nhận rằng San Jae đã thật sự ra đi. Bi thương một lần nữa lại đến với Son. Vì không thể đến gần khu vực riêng tư nên Son phải di chuyển đến nơi khác. Trong lúc Son đang mải mê suy nghĩ về San Jae và cái cảm giác vừa mơ hồ vừa chân thật về giấc mơ mình vừa trải qua thì hai anh cảnh sát đến để đưa cô xem một thứ. Đó là bức ảnh mà hai người chụp chung. Son giật mình khi thấy nó. Son nhìn thật kỹ bức ảnh rồi xác nhận bản thân không hề nằm mơ. Hiện tại mà Son đang ở đã ít nhiều bị thay đổi. Son không hề để tâm đến những gì mà hai anh cảnh sát đang nói. Cô nhìn vào chiếc đồng hồ trên tay mình. 2 giờ 00. Nó đã thay đổi so với lần trước. Trên đó không còn là 3 giờ 00 nữa. Son quyết định mình phải quay lại đó, vì cô phải cứu San Jae bằng mọi giá. Son di chuyển trở lại bờ suối làm giống như những gì mình đã làm lần trước. Khi Son bấm vào nút trên đồng hồ thì không có gì xảy ra cả. Nhận ra mình vẫn còn ở chỗ cũ, Son cố gắng thực hiện lại lần nữa, nhưng kết quả chẳng hề thay đổi. Son trở về nhà lặng lẽ nhìn lại những kỷ vật đã lưu giữ, trong đó có cả bức ảnh mà hai người đã chụp chung thời trung học. Son hối hận tự trách bản thân vì nếu như khi đó Son có thể nhớ ra San Jae thì mọi chuyện đã không như thế này rồi. Lúc này một số điện thoại lạ gọi đến làm Son phải chú ý. Đó là In Hyuk. Anh ấy gọi đến để nói chuyện về San Jae. In Hyuk cũng không ngờ San Jae phải chịu đựng nhiều đắng cay như thế. Anh ấy còn tiết lộ San Jae đã rất day dứt vì Son. Nói đến đây Son không hiểu chuyện gì và vì sao San Jae lại day dứt vì mình. Nhưng câu trả lời về nguyên nhân đó Son không thể nào nhận được. Đồng hồ đã điểm đúng 12 giờ đêm, chiếc đồng hồ trên tay Son cũng lóe sáng. Son nhận ra lần này cũng giống như lần trước, cũng là 12 giờ đêm hôm qua chiếc đồng hồ đã lóe sáng. Son hồi hộp thử lại lần nữa. Một lần nữa Son du hành trở về quá khứ. Lần này Son nhận ra mình đang ở trên sân thượng nhà mình. Nhưng hôm nay sao lạ quá. Lúc này cả nhà Son đang làm vài nghi lễ tâm linh cho Son. Son vui vẻ nhận ra mình đã trở về lại 15 năm trước vì Son vẫn còn cảm giác với đôi chân của mình. Bà pháp sư bắt đầu thực hiện nghi thức trừ tà của mình. Son bị quất đau quá mà phải chạy khắp nơi. Cuối cùng được mẹ và bà mình nói là Son bị ma nhập. Son nhìn bà pháp sư thì nhận ra bà ấy là khách hàng thân thiết của mình vào 15 năm sau. Bà có mặt ở đây là vì khi Son của năm 19 tuổi trở lại, cô ấy không thể nhớ được gì vào khoảng thời gian mà Son 34 tuổi đến đây. Vì thế mà mọi người cứ tưởng cô bị ma nhập. Cuối cùng mới dẫn đến buổi lễ hôm nay. Son phải tìm lý do để trấn an bà và mẹ. Chỉ là do Son học hành chăm chỉ quá nên đầu óc hơi lú lẫn xíu thôi. Nói rồi Son lập tức chạy đi khi nhìn thấy San Jae đang đi về nhà. Nhưng khi Son gặp San Jae, sự lạnh lùng của San Jae khiến Son nhớ lại những gì mà Son 19 tuổi đã làm hôm qua. Khi trở vào phòng mình, Son hoảng hốt khi phát hiện đã 10 ngày trôi qua. Có nghĩa là Son không trở lại vào đúng thời điểm mình đi mà là 10 ngày sau đó. Son nhìn vào chiếc đồng hồ trên tay và nhận ra thứ mình có không phải thời gian mà là cơ hội. Vì đã trở về tương lai một lần rồi nên Son chỉ còn 2 cơ hội. Đây là lần thứ 2. Son kiểm tra lại lịch thì nhớ là lần trước mình đã ở nơi này được gần 2 tháng. Son nhìn tấm ảnh đã chụp cùng San Jae và khẳng định mình sẽ tìm mọi cách để thay đổi tương lai đó. Sáng hôm sau vào giờ giải lao, Son chạy đến khu nam sinh để gửi cho San Jae mấy món đồ mà mình đã cất công chuẩn bị. Mặc dù người ta đang giận và không thèm để ý nhưng Son vẫn chạy theo huyên thuyên về những món đồ mà mình chuẩn bị. Cuối cùng Son cũng nghĩ đến việc giải thích chuyện hôm trước. Cô nói với San Jae rằng người nói San Jae là biến thái thật ra không phải Son. Con bé đó mới 19 tuổi nên còn trẻ trâu lắm, thế nên nó hổng có biết gì đâu. San Jae nghe xong thì hỏi lại vậy giờ cậu là ai? Son tự tin trả lời mình là Son, mình đến từ tương lai 2023 và chiếc đồng hồ trên tay Son chính là cỗ máy thời gian. Chính nó đã đưa linh hồn của Son về quá khứ để cứu sống anh. Khi nghĩ đến đây Son nhận ra San Jae nhất định sẽ không tin. Thế nên Son đành tìm một lý do khác. Vì biết Crat mình sẽ tin mấy chuyện tâm linh hơn nên Son nói mình bị ma nhập đó. Hôm qua mẹ Son còn lập đàn trừ ma trên sân thượng nữa mà. Nói tới đó rồi mà San Jae vẫn không tin nên Son phải vận mảnh vải bên trong váy ra cho người ta xem. Bên trong đó là một lá bùa chú của pháp sư đã để lại. Gương mặt Son vô cùng nghiêm túc khi nói về chuyện đó. Nhưng mà San Jae lại chốt một câu: con ma đó cũng biết hẹn hò nữa ha. Nói rồi San Jae bỏ đi khiến Son phải chạy theo nhưng lại vấp ngã trên chính túi đồ của mình.
Khi Sun Jae nhìn thấy và tính đến đỡ Son thì Tae Sung đã xuất hiện rồi. Lúc này mảnh ký ức của Son 19 tuổi lại xuất hiện. Son 19 tuổi đã đồng ý khi Tae Sung nói lời tỏ tình. Son kinh ngạc khi nhận ra điều đó. Vậy là cô để người ta dìu mình đi luôn. Vì Son đâu có biết là Sun Jae cũng thích mình nên cứ nghĩ là để Tae Sung dìu đi cũng chẳng sao đâu. Lúc này Tae Sung cũng trở lại với miếng băng cá nhân trên tay. Tae Sung nhẹ nhàng dán băng lên vết thương cho Son. Tae Sung cũng nhận ra là bà cô hôm trước đã trở lại rồi. Vì rõ ràng hôm qua và hôm nay tính cách của Son trái ngược hoàn toàn. Son cũng không biết là Tae Sung đã quyến rũ Son 19 tuổi của mình như thế nào nữa. Nhưng Son nói với Tae Sung là mình kiên quyết không chấp nhận mối quan hệ của hai người. Nói rồi Son đột nhiên nhớ lại những lời mẹ đã nói hôm qua. Khi Son trở về hiện tại, Son của năm 19 tuổi đã không thể nhớ được bất cứ chuyện gì đã xảy ra trong suốt thời gian Son 34 tuổi ở đây. Vậy thì bây giờ Son 34 tuổi có nên làm theo ý mình hay không? Vì dù sao thì Son cũng sẽ trở về 2023 mà. Rồi chuyện gì sẽ xảy ra với Son 19 tuổi? Suy nghĩ đó lại khiến bộ não đang rối bời của Son càng thêm mông lung. Trong khi đó bố của Sun Jae cũng mang cái nồi gà hôm trước sang trả cho Son. Nhưng vì không biết cô bé ở tầng nào nên ông đành phải hỏi bà chị hàng xóm. Lúc này ông chú mới biết người phụ nữ trước mặt mình là mẹ của Son. Vì vậy mà cũng hơi ngượng một tí. Mẹ Son lập tức nhắc lại chuyện cuốn băng lần trước. Do trả muộn nên giờ ông ấy phải trả thêm 3.000 won nữa. Bà vừa nói vừa dí sát vào làm ổng rén quá trời rồi cả người dựa thẳng vào bụi gai tường vi trên cổng nhà luôn. Còn ông anh của Son đang phải nhận lấy hậu quả từ cú đấm lần trước của Hyunju. Đi quay vài cảnh của vai phụ thôi mà đạo diễn khó tính quá trời. Đang vào vai nha sĩ đi xem mắt thì cái răng cửa rơi ra. Nụ cười đó khiến đạo diễn phải nổi điên lên. Vì đâu có nha sĩ nào mà lại thiếu răng cửa kia chứ. Vì vậy mà anh ấy lại thất nghiệp. Sau khi Son suy nghĩ rất nhiều cách thì câu nói mà In Hyuk của 2023 đã nói qua điện thoại đưa cô đến đây lại ùa về. Son không biết chuyện đó là chuyện gì. Cô cũng không biết phải hỏi In Hyuk như thế nào. Nhưng ánh mắt đó của Son nhìn mình khiến In Hyuk cảm thấy lạnh sống lưng rồi bất giác phải lùi lại phía sau. Son nghĩ mãi chẳng ra nên nhắc đến chuyện Sun Jae cùng In Hyuk đi thử giọng. Son tìm mọi lý do để nói. Từ khuyên bảo đến năn nỉ cô đều dùng hết. Nếu cậu muốn bảo vệ người bạn quý giá thì phải nhớ kỹ lời mình nói để không phải hối hận. Đấy là những lời khuyên từ tận đáy lòng. Nhìn gương mặt nghiêm túc của Son khiến In Hyuk phải suy nghĩ về chuyện mình sắp làm. Lúc này Sun Jae vừa rời khỏi lớp học thì đã gặp một đồng đội cũ ở đội bơi. Người thì lớn mà đầu óc thì nhỏ nhen hay ganh tị. Lần trước cậu ta còn chơi xấu Sun Jae, nên khi Sun Jae phải từ bỏ bơi lội thì cậu ta vui lắm. Bây giờ cậu ta bắt đầu lên mặt rồi mỉa mai các kiểu. Sun Jae cũng chả thèm chấp rồi khuyên thằng bạn mình thay vì luyện cơ miệng thì tập trung vào luyện cơ vai đi. Thể lực thì yếu mà cứ thích cố sức bơi sải, cứ dồn lực một bên rồi có ngày lìa đấy. Cậu ta bị Sun Jae nói vậy thì tức lắm. Thế là anh bạn bắt đầu chơi bẩn lôi cả người mẹ đã mất của Sun Jae vào cuộc nói chuyện. Sun Jae sẽ không nhịn nếu có ai dám động đến bà ấy nhưng các bạn trong lớp đã can ngăn. Còn thằng bạn thấy Sun Jae không thể đánh được nên càng chọc tức Sun Jae hơn nữa. Nhưng điều cậu bạn đó không ngờ tới là người sẽ dạy dỗ mình không phải là Sun Jae mà là Son. Cô đã nghe hết câu chuyện từ đằng xa. Vì tức quá nên Son la lên thật to rồi phi người lao tới. Son đứng đó hai tay chống lên eo rồi dạy dỗ thằng bé 19 tuổi trước mặt. Sao lại lôi cả phụ huynh vào thế hả? Trong từng lời nói có cái nói được có cái không nên nói. Cậu có phải là con người không? Bỏ qua cho bao nhiêu lần rồi. Từ cái lần cậu trộm đồ bơi là tôi biết ngay con người cậu như thế nào rồi. Nghe tới đó cậu bạn nhìn thấy máu trên mũi rồi tính nhào vô ăn thua đủ với con nhỏ trước mặt. Nhưng mà Son đâu có sợ. Ở đây có nhiều người mà. Cậu còn muốn ăn đập thêm thì mới chịu tình hả? Để tôi bắt gặp cậu gây chuyện với Sun Jae lần nữa thì biết tay tôi đấy. Đang cảnh cáo chưa hết câu thì ông thầy giám thị hôm bữa xuất hiện. Nhận ra Son là cô bé hôm trước nên thầy lập tức chạy đến. Son thì sợ quá cũng ôm đồ chạy luôn. Từ nãy đến giờ Sun Jae đứng đó nhìn và nghe thấy những lời Son nói. Nó khiến cho Sun Jae cảm giác có một cái gì đó rất lạ. Nó khác hoàn toàn với Son của vài ngày trước, nhưng lại giống với Son mà mình từng thân thiết. Câu chuyện trở lại với Son. Cô vừa đi được mấy bước thì lại gặp người không nên gặp. Chị Đại của trường đã sai hai đàn em đưa Son đến để bốn mặt một lời. Chị Đại đã cảnh cáo mấy lần rồi mà Son 19 tuổi vẫn nhất quyết không chia tay với Tae Sung. Vậy nên lần này Son 34 tuổi phải chịu trận đây. Son nói với Ga Hyun rằng từ hôm nay cô sẽ chia tay với Tae Sung. Thế nên hai người có thể nói chuyện hòa nhã với nhau được không? Nhưng Ga Hyun đâu có tin. Vậy là Son phải cảnh cáo rồi chơi tay đôi luôn. Bốn đứa đang quánh nhau thì một người lạ xuất hiện làm cho cuộc hỗn chiến phải tạm dừng. Lúc này Son nhận ra người đàn ông trước mặt chính là giám đốc công ty giải trí mà sau này Sun Jae sẽ đầu quân. Không thể để ông ấy gặp được Sun Jae nên Son lập tức đuổi theo. Khi bị ba cô bạn cản đường thì Son mặc kệ luôn. Son chạy theo giám đốc Kim ra đến trạm xe buýt thì nhìn thấy ông ấy đã trao danh thiếp cho Sun Jae và In Hyuk rồi. Nhìn thấy xe buýt vừa dừng lại Son vội sang đường nhưng không kịp. In Hyuk và Sun Jae đã lên xe đi mất rồi. Khi Son về đến nhà bố cậu bảo Sun Jae đã thay đồ và đi luyện tập phục hồi chức năng. Son nhận ra có một chuyện mình có thể làm ở đây. Vì nghĩ là Sun Jae vẫn để tấm danh thiếp đó trong áo nên Son một mực đòi lên phòng của cậu để gửi một vài món đồ của mình. Con gái mà lên phòng con trai thì sao mà được. Thế nên ông bố nói Son hãy tự đưa cho Sun Jae khi gặp mặt là được. Thấy tình hình không ổn cho lắm đầu óc Son bắt đầu nảy số. Mặt Son nhăn lại miệng than đau tay thì bất ngờ ôm lấy bụng. Nhưng mà nhà kế bên kia sao không đi.
vậy là thất bại nữa, nhưng mà hình như đau bụng cũng bị lây hay sao ấy. Son mới giả bộ thôi mà ông bố của Sanjay đã bắt đầu cảm thấy bụng mình âm ỉ rồi. Cơn đau đến nhanh như tia chớp khiến ông ấy phải chạy vào nhà ngay lập tức. Vậy là thời cơ đã đến. Son nhẹ nhàng tiến từng bước vào nhà Sanjay. Lần đầu xâm nhập gia cư bất hợp pháp nên Son sợ lắm. Cô cứ rón rén bước từng bước một. Khi đến được chân cầu thang thì bố của Sanjay cũng đã xong việc. Son nhìn thấy ông bước ra từ phòng vệ sinh thì hoang mang lắm. Nhưng khi nhìn thấy cảnh quay trên TV thì đầu Son lại nảy số. Son bắt đầu đọc thần chú ngưng động thời gian. Những thông tin về các cuộc hôn nhân trong showbiz sau này được Son đọc to. Tranh thủ thời gian đó Son chạy đến tầng trên của nhà Sanjay. Vào đến căn phòng trên tầng, Son thở phào nhẹ nhõm vì siêu năng lực của mình cuối cùng cũng có tác dụng. Sau đó đôi mắt Son tròn xoe vì ngạc nhiên trước những gì nhìn thấy trước mắt. Thì ra phòng của Crush trông như thế này. Khi vừa lấy được tấm danh thiếp từ trong túi áo, Son đang xé nó đi thì nghe âm thanh của tiếng bước chân từ bên ngoài đang đi đến. Son lập tức đọc thần chú Hyun Bin và Son Jae Jin sẽ cưới nhau. Trong khi đó Sanjay đang buồn bã một mình suy tư ở nơi xa. Cậu nhớ lại chuyện mình vừa đi gặp thầy của mình. Chiếc cúp và bằng khen đã được gửi đến sau khi thành tích của Sanjay được ghi nhận là xuất sắc nhất toàn giải. Rồi sau đó lời hứa của Son khi xem mình sẽ mãi mãi ở bên cậu để cậu không còn nghĩ đến những chuyện đáng sợ nữa lại hiện về trong tâm trí. Nhưng bây giờ Sanjay cảm thấy lời hứa đó như một chuyện nực cười. Trở về nhà, Sanjay tắm xong thì lên phòng mình. Vừa bật đèn lên thì thấy Son nằm ngủ ngon lành bên dưới sàn phòng mình. Cứ tưởng là mình lại bị hoa mắt nữa chứ. Giật mình nhận ra điều mình vừa cảm nhận, Sanjay phải chạy ra ngoài ngay lập tức. Đứng thở vài hơi rồi Sanjay lấy can đảm để mở cửa xem lại. Sanjay không hiểu sao mà Son lại ở trong phòng mình. Nhìn thái độ của bố lúc nãy thì Sanjay đoán là ông không biết chuyện này. Vì vậy mà Sanjay phải lấy áo mặc vào rồi nhẹ nhàng tiến lại gần Son. Nhưng Sun Jae đâu có dám đụng vào người Son. Anh cứ ngồi đó gọi mãi mà bà nằm ngủ ngon lành luôn. Thấy mồ hôi trên cổ Son nên Sanjay mở quạt rồi còn canh hướng gió nhẹ nhàng hướng về Son để cô không thức giấc. Xong rồi thì ngồi ngắm Crush chứ làm sao nữa. Nhìn cách Son ngủ, Sanjay bất giác nở nụ cười rồi nhẹ nhàng vén tóc cho cô. Nhìn đôi tay của Son trước mặt, Sanjay tưởng tượng cảm giác sẽ như thế nào nếu được nắm bàn tay đó. Sanjay đo thử kích thước và bắt đầu tưởng tượng. Nhưng khi vô tình chạm nhẹ vào ngón tay, có một luồng điện di chuyển từ Son bắn thẳng sang người Sanjay làm cho cậu phải bật người đứng dậy. Đúng lúc này có một con muỗi định mệnh xuất hiện. Nó cứ vo ve khắp phòng. Sợ nó hôn Crush của mình nên Sanjay phải xử nó trước. Vậy là Son cũng thức giấc luôn. Trong khi đó cũng có một người ngày đêm ngóng chờ bạn gái của mình liên lạc. Nhưng mà 2 ngày nay rồi điện thoại không hề có một cuộc gọi hay tin nhắn nào. Thế nên mới bị thằng bạn trong nhóm nhạc trêu cho một trận. Nhìn thấy Tae Sung thẫn thờ trước cái điện thoại, cậu ta bắt đầu hỏi về Son. Vì từ ngày nhận lời làm bạn gái Tae Sung, tự nhiên Son lại thay đổi hoàn toàn. Điều đó khiến Tae Sung không thích và muốn chia tay. Nhưng bây giờ tính cách kia lại trở về. Vì thế mà Tae Sung thấy kỳ lạ. Trong khi đó lần trước Tae Sung nói với bạn mình là muốn tìm đại một ai đó quen để trốn ga Hyun. Hai người vừa nói đến đoạn này thì In Hyuk đến tập nhạc cũng nghe thấy. Trở lại với căn phòng của Sanjay, lúc này hai người đang ngại ngùng nhìn nhau. Mà nói đúng hơn là Son ngại mới phải. Vì cô tự nhiên xuất hiện trong phòng người ta. Son xin lỗi rồi nói mình sẽ về nhà. Nhưng vì bố Sanjay đang ở dưới nên Son sẽ đi từ cửa sổ. Cô muốn cột dây vào người rồi đu xuống như trên phim ấy. Son vừa nói vừa tiến về phía Sanjay làm người ta giật cả mình. Chắc Sun Jae sợ Son ăn thịt đó mà. Son nghe lời rồi lùi lại một tí thì Sanjay nói. Tí nữa xem xong tin tức thì bố Sanjay sẽ đi tập thể dục. Lúc đó Son có thể về từ cửa chính. Trong lúc đợi đến lúc đó thì Son phải trả lời thẩm vấn về chuyện mình xuất hiện và ngủ quên ở phòng Sanjay. Tất cả là do đống sách dưới sàn. Lúc Son lon ton bò ra từ gầm giường, cô vô tình đụng vào bàn và làm rơi nó xuống đầu mình. Vậy là ngủ quên luôn. Son còn khẳng định mình là người có đạo đức và nghiêm túc, nhưng không hiểu sao trước mặt Sanjay thì toàn làm những chuyện mất mặt thôi. Vì vậy mà Son năn nỉ xin Sanjay hãy quên mấy chuyện mất mặt của Son đi. Sanjay lại nhớ đến chuyện ở hồ bơi rồi hỏi Son là chuyện ở đó cũng muốn mình quên sao. Nhưng Son đâu có nhớ đoạn quan trọng. Son chỉ nhớ mấy đoạn xấu hổ thôi. Vì vậy mà Son nghĩ Sanjay giận mình từ lúc thấy mấy chuyện đó. Sanjay tức giận vì nghĩ Son xem chuyện mình tỏ tình là trò đáng xấu hổ. Nghĩ vậy nên giận lắm chứ. Nhưng khi nghe Son nói bữa đó cô xỉn quá nên chẳng nhớ gì. Sanjay thở dài rồi hỏi một lần nữa để xác nhận. Son gật đầu rồi Sanjay lại thở dài. Thôi như vậy cũng còn đỡ hơn. Vậy là may rồi. Son lại bắt đầu lải nhải về lý do mình xỉn thì Sanjay liếc một phát làm Son ngồi ngoan như cún luôn. Sanjay nghĩ lại rồi thấy ngại vì mình tự đánh trống tự la làng trong khi người ta không nhớ gì cả. Vì vậy mà cậu phải lấy 2 món đồ Son đã tặng để cất vào tủ. Chứ người ta mà thấy thì lại không biết chui vào đâu. Ngồi yên một lúc thì hai người cũng chịu nghiêm túc lại. Son nhắc về mấy quyển sách mà mình đã mang đến. Nếu một lúc nào đó Sanjay cảm thấy buồn thì hãy lấy nó ra để đọc. Cuộc đời đôi khi sẽ có những lúc gặp phải bế tắc. Cảm giác đó giống như cả thế giới này đều quay lưng lại với mình. Son biết vì chính Son đã từng trải qua. Nhưng lúc đó Sanjay đã có mặt. Vì vậy mà Son cũng muốn thuật lại những lời đã nghe cho Sanjay. Hôm nay trời rất đẹp nên bạn hãy tiếp tục sống. Nếu trời mưa hãy đợi mưa tạnh và tiếp tục cuộc sống này nhé. Rồi sẽ đến lúc mọi thứ trên đời này trở nên tốt đẹp hơn. Son muốn hai người trở lại thân thiết như trước. Chỉ cần vài tháng thôi cũng được. Sanjay nghe thế thì lại thở dài. Cậu không hiểu lòng người ta gì cả. Ông không nói ra, cả hành động cũng giấu sau lưng mà bắt người ta hiểu. Chán thanh niên này thật ấy.
Lúc này không khí đang thê thảm đến mức cả con muỗi cũng thấy chán. Vì vậy mà nó phải lao ra để tạo bầu không khí. Son thấy nó vo ve nên quyết phải xử nó, chứ để nó sống thì tối nay nó lại hôn crush của mình. Cô từng bước tiến đến sau lưng Sanjay. Son tính nhào vô đập con muỗi thì Sanjay quay lại làm cô giật mình. Son ngã nhào về phía Sanjay. Theo định luật 1 của hội FA lâu năm thì chỗ này sẽ hình thành một phản xạ vô điều kiện, không phải ôm mà là chụp lấy hai tay của Son. Lại là cảm giác của ngày hôm đó, giống y như những gì mà Sanjay đã cảm thấy ở hồ bơi. Không dám nhìn thẳng vào đôi mắt Son nữa, Sanjay phải kéo tấm chăn lên và phủ lên người Son. Sau đó cậu dinh cô ấy xuống nhà mà ông bố không nghi ngờ gì. Chắc thằng con đi phơi chăn giữa đêm thôi mà. Khi ra đến bên ngoài, Sanjay nhìn Son rồi nhắc lại chuyện lúc nãy Son nói. Chắc tại Sanjay còn giận nên hỏi to tiếng. Cậu nói mình thân thiết với nhau. Vậy cậu muốn thân như thế nào? Mình muốn làm bạn với cậu lúc nào? Làm gì có tình bạn giữa con trai với con gái? Mình nhờ cậu an ủi lúc nào? Mình có từng nhờ cậu chăm cho mình không? Mỗi lần gặp cậu là mình lại cảm giác như chuyện mình gục ngã tuyệt vọng bị bại lộ nên thấy xấu hổ và nhói lòng. Thà cậu cứ giả vờ không biết như trước. Sao đột nhiên cậu lại thế này? Những lời Sanjay vừa nói khiến Son cảm thấy tổn thương vô cùng. Cô không biết phải làm gì khác. Lúc này Son chỉ có thể an ủi Sanjay thôi. Cô chỉ có thể tự mình đi gom góp những quyển sách đó với hy vọng có thể chạm tới lòng cậu. Tuy chân Son đã được tự do nhưng miệng và tay chân cô chả khác nào bị trói. Son không thể tiết lộ bất cứ điều gì để cứu Sanjay. Nó làm cho Son bức bối đến không thể thở được. Lúc này đầu Sanjay vẫn còn cứng lắm, nên đôi mắt đỏ hoe đó không thể làm thay đổi suy nghĩ của Sanjay. Nếu Son cảm thấy bức bối thì càng tốt. Cô không cần phải cố gắng để làm những điều vô ích. Vậy là hai người từ mặt nhau. Son trở về nhà của mình. Trong đầu vẫn là những lời nói vừa rồi của Sanjay. Từng lời từng chữ mà Sanjay nói ra như ngàn vết dao cứa vào trái tim bé nhỏ của Son. Bây giờ cô không biết mình phải làm gì nữa. Cô không biết rằng những điều mình đã làm lại vô tình khiến Sanjay tổn thương như vậy. Sáng hôm sau khi mà những cảm xúc đêm qua còn chưa kịp tan đi thì cô bạn Hyunju lại bắt gặp một trường hợp giờ khóc giờ cười tại lớp học thêm. Do hôm qua bị táo bón nên uống thuốc quá liều. Vậy là sáng nay nhận ngay hậu quả. Đã vậy lại còn gặp ngay ông anh của Son nữa chứ. Vẫn còn cay vì chiếc răng cửa nên anh quyết tâm giành lấy công lý. Vì không còn sự lựa chọn nào khác nên Hyunju đành phải đồng ý thanh toán hết chi phí thay răng cho ông anh rồi chạy đi tìm nhà vệ sinh. Nhưng mà chuyện đời nó lạ lắm. Đúng lúc đông người thì mọi chuyện không còn có thể kiềm chế được nữa. Cứ tưởng bản thân đã bị mọi người phát hiện. Cũng may là có anh hùng xuất hiện rồi nhẹ nhàng dẫn Hyunju rời khỏi đám đông. Trong khi đó Son chuẩn bị chứng kiến một màn debut của idol Im Son 19 tuổi. Đó là buổi hẹn với Tae Sung đúng vào ngày sinh nhật của cậu ấy. Bữa tiệc này đã được Son 19 tuổi dày công chuẩn bị để tạo bất ngờ cho Tae Sung. Khi Son nhìn thấy chính mình năm 19 tuổi thì cũng không hiểu tại sao hồi đó bản thân lại có thể làm được những trò như vậy luôn. Giờ thì chả biết trốn vào cái lỗ nào nữa. Vì hôm nay là sinh nhật và cũng tránh làm Tae Sung tổn thương khi cậu ấy không có gia đình bên cạnh. Son đưa Tae Sung đi ăn vài món truyền thống trong ngày sinh nhật. Đang ăn thì Son cũng không quên dằn mặt Tae Sung. Cô nói với cậu ấy là sau này khi Son ngây thơ đó quay lại thì Tae Sung phải đối xử tốt với cô ấy, không được đi những chỗ như thế nào, rồi không được làm những gì. Tất cả đều được Son căn dặn một cách nghiêm túc. Lúc này điện thoại của Tae Sung cũng nhận được một tin nhắn. Vì cùng tập luyện nhạc cụ nên việc In Hyuk đi thử giọng cũng được các bạn khác chú ý rồi gửi cho Tae Sung. Đương nhiên là đi cùng In Hyuk cũng có cả Sanjay rồi. Son biết tin thì lập tức chạy đến chỗ đó. Cô gặp In Hyuk nhưng không có Sanjay. Bởi vì quán đông quá nên bố Sanjay đã gọi cậu ấy về. Nghe thế nên Son mừng lắm. Vừa thở ra nhẹ nhõm thì hụt chân rồi rớt xuống cầu thang luôn. Sau khi Son chạy về, In Hyuk cũng gọi cho Sanjay vì tưởng cậu ấy đã nói chuyện đi thử giọng cho Son. Nhưng Sunjae đâu có biết gì. Nên In Hyuk tả lại cảm xúc lúc mình nhìn thấy gương mặt Son khi cô ấy chạy bạt mạng đến đây. Rồi sau đó còn bị ngã nữa. Mà chắc là ngại quá nên In Hyuk vừa hỏi thăm thì Son đã chạy mất tiêu. Nghe nói người ta bị ngã, Sanjay tính chạy đi rồi. Nhưng mà quán đông quá nên cậu chẳng thể làm gì khác. Chỉ được một lát sau vì trí tưởng tượng phong phú nên Sanjay lo lắng không thôi. Cậu vội chạy đi đến đó để tìm người ta. Ra đến bến xe buýt gần nhà thì phát hiện Son đang ngủ quên ở băng ghế sau. Lúc tỉnh giấc thì Son phát hiện mình sắp đến bến cuối rồi. Tức là nó ở rất xa và không còn chuyến xe nào để về. Lúc Son ngồi xuống bên nhà chờ thì một chiếc taxi xuất hiện. Nhưng người lái xe này lại có một ánh mắt rất lạ. Người đó nhìn thấy Son liền tấp xe về phía cô. Đúng lúc này có một người đàn ông lớn tuổi cũng xuất hiện từ trong ngõ. Vì thế mà chiếc taxi phải chạy đi nơi khác. Ông chú nhìn thấy Son rồi tiến lại gần. Ông say làm người ta sợ quá trời luôn. Son càng bỏ chạy thì ông chú càng đuổi theo để giải thích. Thấy Son muốn báo cảnh sát nên ông chú giằng lấy điện thoại. Rồi hai người giằng co trên cầu. Lúc này Sanjay cũng vừa đến nơi nên xuống xe và chạy về phía Son. Hình ảnh Sanjay chạy về phía mình khiến một mảnh ký ức bên trong Son hiện về. Đó là hình ảnh mờ nhạt của người đã từng cứu Son. Khi Son đang ngỡ ngàng vì dòng ký ức đó thì ông chú hất tay khiến Son rơi từ trên cầu xuống. Khoảnh khắc nhìn thấy Sanjay đến cứu mình giống hệt như năm đó. Khi được đưa lên bờ, Son nhìn Sanjay rồi rưng rưng nước mắt nhớ lại chuyện năm xưa. Khi Son tỉnh lại và nhận ra mình không còn khả năng đi lại như xưa, Son đã không thể giữ được bình tĩnh mà trút hết oán giận lên người đã cứu mình. Vì Son không muốn sống với thân thể tàn phế này. Lúc đó Sanjay cũng không dám vào gặp Son. Đó cũng là lý do vì sao mà mẹ Son không muốn cho con gái mình biết danh tính người đó.
Lúc này Son cũng không biết liệu rằng thứ mà cô đã vô tình đánh mất vào lúc đó là ký ức của mình hay là người con trai đang ở trước mặt. Nhìn thấy Sanjay lo lắng vì Son không trả lời những câu hỏi của cậu, cảm xúc trong lòng Son bỗng nhiên vỡ òa. Son nhòi người đến ôm chặt lấy Sanjay. Tiếng khóc nức nở của Son khiến Sanjay cũng không thể kiềm được lòng mình. Sanjay nhẹ nhàng đặt tay lên tóc vỗ về an ủi Son. Cảm xúc của họ thật khó để nói thành lời. Mảnh ký ức mà Son đánh mất lại chính là phần quan trọng nhất để Son nhận ra sự ân hận tiếc nuối vì những gì mình đã đánh mất. Son khóc to lắm. Tiếng khóc của cô càng khiến Sanjay nhận ra người con gái đang ở trong vòng tay mình chính là người mà mình phải ở bên cạnh để che chở và bảo vệ. Thế nhưng phân cảnh tiếp theo lại khiến cho mình hoang mang quá. Có lẽ cuộc gọi trong chương trình radio năm đó không phải là ngẫu nhiên. Vì nét mặt của Sanjay không hề ngạc nhiên khi nghe giọng của Son, nhưng anh lại vô cùng buồn bã khi Son không có bất cứ ấn tượng nào với cái tên Sanjay. Chắc có lẽ là vì không thể gặp mặt nhưng lại muốn hỏi thăm tình hình của Son nên Sanjay đã làm gì đó để cuộc gọi này không hề ngẫu nhiên. Bạn nào có xem đoạn đó thì cho mình ý kiến với, chứ mình hoang mang quá trời. Sanjay đã cứu được Son khi cô bé bị rơi từ trên cầu xuống dòng nước bên dưới. Hình ảnh Sanjay lại giống như những gì mà Son vẫn còn nhớ về người đã cứu cô lần trước. Bây giờ Son mới nhận ra đó chính là Sanjay. Sau đó hai người trở về nhà trên taxi. Son hỏi sao Sanjay biết mình ở đây. Tới đây Son bị Sanjay mắng cho một trận vì cái tội ngủ bất chấp, ngủ đến quên cả lối về. Xe đến trạm rồi mà cũng không biết. Mắng vậy thôi chứ người ta cũng lo lắm. Thấy người Son ướt như con chuột vừa mới lội mưa, Sanjay nghĩ chắc bạn mình lạnh lắm nên nhanh tay đóng luôn cửa gió máy lạnh trên xe. Son nhìn thấy hành động đó thì mỉm cười vì vui quá mà. Tự nhiên đi lạc rồi lại được Crash quan tâm. Son hỏi Sanjay về lần gặp mặt ở hồ bơi, cái lần mà Son đã chạy đến và ôm chầm lấy cậu. Hình như đó không phải là lần đầu tiên mà Sanjay gặp Son. Với lại nhà hai người ở đối diện nhau nữa, sao mà không khi nào gặp nhau nhỉ? Sanjay kể lại sơ sơ về cuộc gặp lần trước lúc Son nhầm cậu là nhân viên giao hàng. Chỉ kể nhiêu đó thôi chứ kể lại tỉ mỉ thì ngại chớt. Vì Son cũng chả nhớ lần đó là lần nào nên cô hỏi Sanjay thêm một chuyện. Đó là có bao giờ Sanjay sang nhà mình thuê phim không? Nghe đến đây thì Sanjay nhớ lại cuốn phim 19 cộng lần trước. Giờ mà Son nhớ ra thì không biết phải giải thích thế nào luôn. Thế nên Sanjay đành tìm cớ buồn ngủ để tránh câu hỏi đó chứ sao nữa. Khi về đến nhà, Son nở một nụ cười thật tươi chào tạm biệt Sanjay. Nhìn cậu đi vào nhà cùng với những điều mà Son nhận ra sau tai nạn vừa rồi, cô biết cuộc đời mình đã bỏ lỡ quá nhiều điều tươi đẹp. Đối với Son trước đây, người con trai phía trước mặt cô như những ngôi sao trên bầu trời cao, xa vời vợi đến mức không thể nào chạm tới được. Nhưng hóa ra ở một đoạn thanh xuân từng bị ký ức tồi tệ che phủ của mình, Sanjay đã ở ngay trước mắt và chỉ cần đưa tay ra là có thể chạm đến. Ngày nào họ cũng hít thở chung một bầu không khí, cùng ngắm nhìn một bầu trời đi trên cùng một con đường. Sanjay biết Son là ai nhưng Son thì hoàn toàn khác. Vì không biết mà Son đã bỏ lỡ biết bao nhiêu khoảnh khắc định mệnh. Chỉ khi có cơ hội đối mặt với quá khứ, Son mới có thể nhận ra điều đó. Nhưng cho dù ở bất cứ nơi đâu thì những khoảnh khắc không nên bỏ lỡ đó vẫn luôn tỏa sáng rực rỡ và cố gắng không ngừng để gửi tín hiệu cho Son. Có lẽ lý do mà Son có được cơ hội đi đến đây là để không bỏ lỡ những tín hiệu đó. Và đó cũng là lý do khiến Son và Sanjay gặp lại nhau. Sáng hôm sau, hậu quả của việc một cô bạn cùng lớp biết mình ở nhà đối diện cũng đến với Sanjay. Mới sáng sớm cậu đã bị dựng đầu dậy rồi. Tiếng gọi của Son xuyên qua 3 lớp cửa 2 lớp màn rồi khiến Sanjay phải ngồi dậy xem chuyện gì đang xảy ra. Sáng nay Son nhìn thấy cầu vồng. Đó là một điều may mắn nên Son muốn chia sẻ với Crash liền. Nhưng mà Sanjay có thấy gì đâu. Từ ánh mắt của cậu, Son nhận ra điều đó. Chắc là ở hướng nhà Sanjay không thấy được ấy mà. Vậy nên Son sẽ tạo ra cầu vồng cho Sanjay, chỉ cho riêng một mình Sanjay thôi. Nhưng thứ cậu nhìn thấy không phải là cầu vồng mà đó là Son, món quà tuyệt vời nhất mà Thượng Đế mang đến cho cậu. Sanjay nhìn Son với nụ cười rạng rỡ trên môi. Nụ cười hồn nhiên đó giống hệt như khoảnh khắc lần đầu tiên gặp Son. Còn đối với Son, cô ấy vui lắm vì lâu lắm rồi mới được nghịch nước như vậy. Nhưng Son chỉ vui được đến khi phát hiện ra mẹ mình đang nổi nóng. Bà thấy Son phun nước khắp sân nhà nên chạy lên sân thượng quyết tâm phải dạy dỗ đứa con gái này một trận. Son sợ quá phải chạy khắp nơi, rồi vô tình làm một chiếc áo bay sang nhà Sanjay. Ban đầu thì cũng ngại nhưng mà sau đó thì không ai quay phim lại nên mình không biết à nha. Khi tới giờ đến trường, Sanjay đứng chờ Son trước cửa rồi trả cô thứ vừa bay sang nhà mình. Mà kể ra thì cũng thấy lạ lạ à nha. Sanjay dựa vào cái gì mà đoán ra nó là của Son nhỉ? Trong khi nhà Son có tới 3 người phụ nữ cơ mà. Son nhìn thấy chiếc túi còn tưởng là quà, nhưng khi mở ra thứ bên trong làm Son ngượng quá trời. Cô vội nói đó là của bà chứ không phải của Son đâu. Trên đường ra bến xe, Son nói có vài chuyện muốn làm cùng Sanjay nên cũng định rủ cậu cùng đến trường. Nhưng Son lại ra vẻ bí mật khi Sanjay hỏi về những việc đó. Son nói lời cảm ơn Sanjay về chuyện đã cứu mình, mặc dù hôm qua Son đã nói rồi. Nhưng lời cảm ơn này cũng đi kèm với lời xin lỗi. Xin lỗi vì Son đã không thể nói với Sanjay sớm hơn. Khi Sunjae nhắc lại chuyện hôm qua chửi nhau và tuyên bố không muốn làm bạn với Son, lúc này Son lại nhớ đến mấy tin đồn yêu đương trước kia của Sanjay. Khi đó Sanjay chỉ nói đó là tin đồn. Nhưng bây giờ nhìn thái độ đó làm Son đoán tình sử của Crash cũng không phải dạng vừa. Nhưng mà vì Sanjay đã cứu Son nên cô sẽ trả ơn cậu. Giống như chim ác là vậy. Sanjay nghe thì thấy sai sai. Chim ác là trong truyện cổ tích đã hy sinh tính mạng để cứu ân nhân của mình. Thế nên khúc này Sanjay đính chính lại cho cô bạn của mình là chim én mới đúng. Đang suy nghĩ thì Son thấy một chiếc xe chạy đến.
Son không cần suy nghĩ thêm lập tức kéo tay Sanjae đè vào vách tường. Son tự tin khẳng định mình sẽ là chim én của Sanjae. Lúc nói ra câu này mặt Son tỉnh bơ luôn. Trong khi Sanjae đứng hình vì cái khoảnh khắc vừa rồi, nó làm tim người ta rung rinh hết cả lên. Son dẫn Sanjae đến chỗ cần đến rồi lấy từ trong túi ra một quả trứng để tặng Sanjae. Bên trong đó là thứ quý giá nhất của Son. Cô muốn Sanjae sẽ cùng mình đặt nó xuống đất. Sau đó bắt Sanjae đợi đến năm 2023 mới được mở ra xem. Son biết nơi này sẽ tồn tại nguyên vẹn đến năm 2023 nên để nó ở đó là hoàn hảo nhất. Khi Sunjae tò mò thì Son bắt đầu trêu rằng thứ bên trong là cổ phiếu. Tới lúc đó là Sanjae giàu to luôn. Vậy mà Sanjae cũng tin mới tải. Sau khi chôn xong quả trứng, Son còn đặt trước một lịch hẹn với Sanjae. Vì Son biết là Sanjae sẽ nhớ và chỉ có Sanjae mới có thể nhớ. Khi Son quay về tương lai vào lúc 12 giờ đêm ngày 1 tháng 1 năm 2023, hai người sẽ gặp nhau trên cầu sông Hàn. Hôm đó họ sẽ cùng nhau trở lại đây để lấy quà. Khi nghe Sanjae hỏi vì sao lại là ngày đó, Son quay sang nhìn Sanjae mà không thể nói ra những điều mình đang nghĩ. Son nhất định phải gặp cậu vào ngày hôm đó. Hai người sẽ đi lấy món quà này. Và hôm ấy sẽ là ngày Sanjae vui nhất chứ không phải ngày Son hối tiếc vì không thể nói. Thế nên Son chỉ đành ra vẻ bí mật và nguy hiểm một tí để Sanjae tò mò thôi. Cách mà Son diễn tả về món quà đó làm cho Sanjae phải bật cười vì cô bạn của mình. Son nhắc Sanjae nhất định phải đến cho dù sau này họ có trở nên xa lạ. Thậm chí là khi Son trở thành một con người khác hay dù một thời gian dài họ không gặp lại nhau, thì Sunjae phải nhớ ngày hôm ấy nhất định phải đến nơi đã hẹn. Lỡ mai này Son không còn ở cạnh Sanjae vì lý do nào đó hay hai người không còn làm bạn với nhau nữa. Nghe đến đây thì Sanjae nghĩ cô bạn mình đã định sẵn tương lai cho mình ra rìa nên nổi giận bỏ đi luôn. Nhưng vừa đi được mấy bước thì Sanjae nhớ lại cuộc gọi đêm qua của In Hyuk. Câu chuyện cậu ấy nghe được ở phòng tập nhạc cũng được kể lại. Vì nghĩ Son bị Tae Sung lợi dụng nên Sanjae không hiểu cô bạn mình để mắt ở đâu mà không biết nhìn người. Vừa hỏi thì Son chỉ tay ngay lên vị trí mà cô ấy hay để đôi mắt của mình. Sanjae thấy mà chỉ biết lắc đầu thôi. Vào đến trường thì Son phát hiện là mình quên mang cà vạt mất rồi. Đang lo lắng thì Son nhận được sự ân cần nho nhỏ đến từ Krat. Khoảnh khắc gần gũi đó làm con tim Son như muốn nhảy ra ngoài. Vì Sunjae là tuyển thủ của trường nên sẽ không bị phạt vì mấy chuyện này. Nói vậy để Son yên tâm chứ chuyện ưu tiên đó đã trở thành quá khứ rồi. Sanjae hết đi bơi rồi nên vẫn bị phạt như thường nha. Lúc này Tae Sung cũng xuất hiện. Cậu ấy đến để tự nguyện bị phạt. Bởi vì vừa nãy Tae Sung cũng nhìn thấy hành động của Sanjae dành cho Son nên muốn tìm cách để nói chuyện. Hai người có cùng một mục tiêu để tranh giành nên nói được vài câu là bắt đầu hơn thua rồi thử xem đường đua thì ai hơn ai kém. Vì là dân thể thao nên mấy chuyện thi thố thể lực này Sanjae đâu có ngán. Mãi đến tận khi bị phạt xong rồi mà chả ai thèm cười với nhau cái nào. Ánh mắt họ nhìn đối phương cứ như muốn ăn tươi nuốt sống nhau vậy. Khi Sunjae đi rồi thì cậu bạn của Tae Sung mới bất thình lình xuất hiện kiểm tra nhịp tim và sâu chuỗi những chuyện gần đây. Tae Sung bỏ thuốc lá gái hẹn thì trốn mất tăm. Bây giờ còn căng thẳng với Sanjae. Vậy là cậu ấy xác nhận luôn Tae Sung thích Son thật rồi. Đi học mãi đến tận đêm thì Sanjae mới về đến nhà. Bố cậu đang xem trực tiếp vòng bảng của bộ môn bơi lội tại Olympic. Nhưng nghe tiếng động ngoài cửa ông đoán là con trai về nên phải vội tìm cách tắt tivi. Nhưng hôm nay tự nhiên nó lại trở chứng khiến ông phải lao mình đến cạnh nó mà rút điện. Tưởng đâu ông ấy đập luôn cái tivi rồi. Vì Olympic lần này có tuyển thủ lớn của Hàn Quốc vào chung kết nên được rất nhiều người quan tâm. Lúc đó Son nghĩ đến những gì mà vận động viên trước mặt sẽ đạt được tại giải lần này thì Son phát hiện ra một chuyện lớn. Ngay lập tức Son chạy lên phòng để nhắn tin cho Sanjae. Cô muốn biết ngày mai cậu ấy có rảnh không. Tự nhiên thấy có một tin nhắn ngắn ngủn như thế thôi mà người ta cười như được mùa vậy đó. Ngộ ghê ha. Sáng hôm sau Sanjae bước ra cửa mà tự nhiên lòng vui phơi phới. Nhưng thấy Krat thì vẫn phải ra vẻ lạnh lùng cho ngầu. Sau khi hỏi thì Son nói hôm nay họ sẽ đi xem phim. Vừa nghe đến đó thì trong đầu Sanjae nghĩ ngay đến một cái gì đó khiến cậu ấy hơi bất ngờ một tí. Chắc vì tưởng tượng đến không gian tối tăm trong rạp phim ấy mà. Vì tối qua vận động viên bơi lội của Hàn Quốc đã vào được trận chung kết nên rất nhiều chương trình truyền hình nhắc đến người đó. Vì không muốn chạm vào nỗi đau của Sanjae nên Son cố gắng làm đủ trò để Sanjae không chú ý. Mấy trò nghịch ngợm kiểu như dụ người ta rồi cười khoái chí này, rồi bắt người ta phải nhìn mình làm mấy trò tinh nghịch này. Nhìn Son nghịch như thế Sanjae thấy sao mà đáng yêu ghê. Son nói gì thì nói Sanjae có nghe đâu. Sanjae bị lạc lối mất rồi. Mà ngộ ghê á, cứ tránh cái gì là đi đâu cũng phải gặp. Đang ngồi trên xe buýt nghe radio âm nhạc thì tự nhiên bác Tài chuyển kênh thể thao. Vừa nghe được câu đầu tiên phát ra từ đài radio thì Son lấy ngay chiếc tai nghe trong túi ra để lên tai Sanjae. Hành động bất ngờ và khoảng cách đó khiến Sanjae như bị đóng băng. Ngay cả Son cũng bất ngờ mà. Tưởng đâu hai người họ sẽ bị lạc lối trong ánh mắt đối phương luôn rồi. Cũng may là hai người còn kịp thức thời. Tự nhiên sao thấy vui trong lòng. Một cảm giác gì đó nóng ran chạy khắp cơ thể. Tim thì đập nhanh, mặt thì đỏ bừng. Rồi hai người tự cười luôn. Chắc cũng thích cảm giác đó rồi. Khi đến rạp phim thì một sự cố xảy ra đúng lúc phim chuẩn bị chiếu đã khiến mọi người phải chạy ra ngoài. Khi Son ra đến nơi thì phát hiện mọi công sức mình bỏ ra cho ngày hôm nay đã không còn nữa. Cô muốn Sanjae cùng đi xem phim là để cậu ấy không xem được trận chung kết giải bơi lội. Nhưng bây giờ cậu ấy đang xem trận chung kết với màn hình trực tiếp tại rạp phim. Son buồn lắm chả dám nói ra đâu nhưng Sanjae đủ hiểu Son để biết cả ngày hôm nay cô làm những việc đó là vì điều gì. Son cũng giống như bố Sanjae vậy. Hai người đều sợ tâm trạng của Sanjae sẽ xấu đi nếu xem chương trình đó.
Sanjay nói rằng cho dù cậu có biết trước mình sẽ không thể bơi khi 19 tuổi thì cậu vẫn sẽ lựa chọn bơi. Vì đó là khoảng thời gian mà Sanjay cảm thấy mình được hạnh phúc, nên Sunjae sẽ không hối hận dù là khi bắt đầu bơi lội hay ở hiện tại không thể bơi. Vì vậy mà cậu ấy cũng nói mình rất ổn nên Son không cần phải lo lắng đâu. Trong khi đó ở lớp học diễn xuất của ông anh của Son, Hyunju cũng có mặt để cảm ơn. Sau khi vui vẻ nhận chiếc áo mới, anh ấy cũng không quên khoe chiếc răng mới của mình. Tay nghề của ông chú nha sĩ của Hyunju đúng là đỉnh cao, răng giả mà y như thật vậy đó. Hyunju vừa chào tạm biệt để đi về thì ông anh phát hiện một chiếc xe đang lao về phía cô bé. Anh không cần suy nghĩ mà túm lấy Hyunju rồi kéo cô vào lòng mình. Tối hôm đó sau khi Son và Sanjay trở về nhà, Son tiếc lắm vì buổi đi chơi hôm nay gặp sự cố mà Son không được xem bộ phim yêu thích. Son kể là lúc trước cô hay xem phim lắm, một tuần phải xem đến 2-3 bộ phim cơ, nhưng giờ mục tiêu của Son là phải đi bằng 2 chân lành lặn vào phòng thi đại học. Sanjay nghe cô bạn mình dùng thì quá khứ hơi nhiều thì cũng có chút thắc mắc nhưng không nghi ngờ gì lắm. Vừa đi được vài bước thì Son phát hiện người bước ra từ chiếc xe phía trước là mẹ mình. Ngay lập tức Son kéo Sanjay nấp vào chiếc xe tải ở bên cạnh rồi len lén nhìn hai người họ. Thấy sự thân thiết của hai người đó, Son bắt đầu tò mò thì chiếc xe tải bỗng nhiên sáng đèn. Tiếng nấc giật mình của Son làm bà ấy phải quay lại nhìn, nhưng khi chiếc xe tải rời đi thì chẳng có ai cả, bởi vì lúc đó Son đã dùng ẩn thân chi thuật rồi. Nhưng Son chưa luyện đến trình độ thượng thừa nên có một số người vẫn nhìn thấy được, mà Son cũng không biết mình leo lên đó bằng cách nào nữa, rồi bây giờ không xuống được luôn. Son càng rối bao nhiêu thì vẻ mặt của Sanjay lại càng cam chịu bấy nhiêu, chỉ có thể mỉm cười cam chịu thôi chứ làm sao Sanjay dám nhăn mặt. Khi Sunjae về đến nhà thì thấy bố mình vẫn đang cố gắng giấu sở thích vì sợ con trai ông sẽ buồn. Nhìn cách ông cố gắng giấu giếm điều đó, Sanjay cảm thấy thương ông vô cùng. Cậu nói với bố rằng mình không sao nữa rồi bố cứ việc xem nó trên TV. Sanjay có thể tự lo được cho cảm xúc của bản thân, vì bây giờ Sanjay không còn đơn độc chịu đựng mọi thứ như trước kia nữa. Sáng hôm sau, ông anh vào phòng Son để báo tin bên đồn cảnh sát vừa gọi đến. Họ đã tìm được ví của Son bị mất ở hồ nước hôm trước, nhưng điện thoại thì không thấy đâu nữa. Xung quanh đó thì không có camera an ninh nên cảnh sát không thể tìm thêm được gì. Son thử gọi điện thoại vào số máy của mình thì có một người nào đó nhấc máy nhưng bên đó không có ai trả lời. Son cứ thắc mắc không biết người ta lấy cái điện thoại cùi bắp đó để làm gì không biết nữa. Một mình Son trở lại hồ nước đó thì thấy có rất nhiều người đang vây quanh đó. Không những vậy, cả cảnh sát cũng có mặt. Bên kia hồ có một thi thể được tìm thấy. Đó là một khu vực hoang vắng và không hề có lối đi nào dẫn đến đó. Son giật mình khi nghe mọi người xung quanh bàn tán về người xấu số phía bên kia hồ. Đột nhiên một âm thanh xuất hiện khiến tâm trí Son trở nên hỗn loạn. Có thứ gì đó đang kéo Son trở về với một đoạn ký ức đã mất. Dường như đó là ngày mà Son bị tai nạn. Hiện tại sâu chìa khóa trong ký ức của Son đang ở trên tay một người đàn ông. Hắn đang rời đi trên chiếc taxi. Người đó cũng đang giữ chiếc điện thoại mà Son đã đánh rơi. Sau khi trở về nhà, Son cùng mẹ đi ra chợ để mua ít trái cây chuẩn bị cho ngày giỗ bố. Son nói úp mở về chuyện mẹ cô nên có một người đàn ông ở bên cạnh. Son biết bà sẽ hy sinh rất nhiều khi Son bị tai nạn, nên bây giờ khi Son có cơ hội mới, cô muốn mang những điều tốt đẹp đến cho những người thân yêu của mình. Trong lúc đó, mọi người dân Hàn Quốc cũng đang chú tâm đến một sự kiện lớn khác, đó là trận chung kết cử tạ nữ. Tại Olympic, nữ lực sĩ của họ là gương mặt sáng giá nhất cho chức vô địch lần này. Thậm chí cô ấy còn xác lập luôn một kỷ lục thế giới mới. Thể thao là vậy đó, nó là thứ có thể thu hút mọi sự chú ý. Khi tất cả trái tim cùng hòa một nhịp sẽ không còn khoảng cách, không còn lạ hay quen, không cần biết bạn là ai tôi là ai. Khi hai người có chung một mục tiêu để cổ vũ, họ sẽ có chung một niềm vui để cùng nhau reo hò, cùng khóc cùng cười, rồi cùng ôm lấy nhau để ăn mừng vì niềm vui chiến thắng. Nhưng sau đó thì không biết đâu à nha, vì ông anh nhận ra cậu em trước mặt đã đưa em gái mình về nhà khi nó say ngoác cần câu. Vậy nên anh mới nghĩ là Sanjay dám chuốc say em gái mình, thế là bị phạt chứ sao nữa. Anh quyết định hành cho vài trận. Mặc dù Sanjay giải thích nhưng anh chẳng tin, còn tính bắt hít đất, nhưng vì Sanjay nói mình mới phẫu thuật vai nên thôi anh tha cho đấy. Khi hỏi Sanjay có phải là bạn trai của Son không thì cậu trả lời là không phải, nhưng Sunjae cũng không quên thêm vào 3 chữ vẫn chưa ạ. Ông anh nghe vậy nên biết là thằng nhóc này cũng có ý với em gái mình nên anh ấy tự hào lắm. Chắc là do em gái giống mình nên nhiều người thích đây. Mà khi hỏi đến bạn trai của Son thì ông anh mới đoán là Tae Sung, cậu trai dập lửa lần trước. Thấy ông anh bắt đầu khen đối thủ nên Sanjay đâu để yên được. Lần này ông anh lại dùng quyền lực nhưng Sanjay không thèm nghe nữa. Đang căng thẳng thì Son cũng từ chợ về đến ngang đó. Thấy Krat bị anh mình ức hiếp thì chạy đến bảo vệ. Anh là cái quái gì mà ra vẻ huấn luyện Sanjay của em chứ? Sanjay đứng phía sau nghe hai chữ của em mà mắt sáng rực lên. Còn hai anh em thì cứ dần dần như cờ hó với meo meo vậy. Bà Bốc San thấy hai đứa bắt đầu dở hơi thì vỗ cho một cái rồi lôi về nhà luôn. Sau khi Sanjay về nhà, những lời khen mà ông anh Son dành cho Tae Sung cứ ám ảnh tâm trí Sanjay. Nó khiến cậu phải bấm vào xem trang blog cá nhân đang có 99.999 người xem của Tae Sung. Sanjay bất lực cố gắng giữ ngón tay mình đừng chạm vào con chuột máy tính. Nhưng chỉ ít giây sau, Sanjay đã nhận được lời chúc mừng từ hệ thống vì Sanjay là người thứ 100.000 ghé thăm trang blog này. Chính Tae Sung cũng nhắn tin cảm ơn Sanjay. Nhìn thấy tin nhắn mà xấu hổ quá trời, muốn đào cái lỗ chui xuống ghê luôn. Còn Tae Sung thì đang ngồi ở tiệm net. Cậu ấy cũng bất ngờ khi người thứ 100.000 lại là Sanjay. Nhớ lại hình ảnh vài ngày trước, Tae Sung định gọi cho bạn gái nhưng không thể liên lạc được.
Trong khi đó In Hyuk cũng đang bực bội vì Tae Sung chưa chịu đến buổi tập. Giọng hát chính của nhóm thì chuẩn bị về vì mẹ sắp đến đón, thế nên họ đành phải ráp giọng trước mà bỏ qua phần bass của Tae Sung. Nhưng được vài nốt thì In Hyuk từ bỏ ý định đó luôn, vì giọng hát của anh bạn này ở quá xa so với tầm với của họ. Vậy là In Hyuk nảy ra một sáng kiến trong đầu, đó là mời Sanjae trở lại với Son. Sau khi dâng lễ ngày giỗ của bố, nhìn hình ảnh ông ấy, Son nhớ đến những ngày tháng khi ông còn sống. Ông ấy thường giúp Son tập xe đạp, nhưng khi đó Son có cố gắng cách mấy thì cũng chả thể làm được. Rồi sau khi bố mất, chiếc xe cũng bị cất vào trong kho luôn. Bây giờ Son muốn mình thử cố gắng một lần nữa. Một mình Son chuẩn bị đầy đủ mọi thứ bảo hộ rồi lôi con xe ra công viên. Đã nhiều lần cố gắng nhưng đâu vẫn vào đấy. Son bị ngã không biết bao nhiêu lần. Rồi bỗng nhiên Sanjae xuất hiện. Cậu điều chỉnh yên xe cho Son, rồi cũng không quên tạo thêm khoảnh khắc đặc biệt khi đặt ánh mắt mình gần sát với nụ cười của Son. Mất gần cả giờ đồng hồ mà Son vẫn ngã. Chán quá nên Sanjae cũng bắt đầu chán sống. Vậy mà Sanjae dám quát luôn cô bạn mình. Bị mắng nên Son tức lắm. Đã bức bối vì tập mãi không xong mà còn bị quát nữa chứ. Rồi chẳng đứa nào chịu thua đứa nào. Nhưng cuối cùng thì Son vẫn ngã. Sanjae mới vừa cười cợt thì bị cái liếc mắt của Son làm cho rén ngang luôn. Sau bao nỗ lực và động viên, cuối cùng thì chiếc xe đạp cũng chịu nghe lời Son. Cô ấy vui lắm vì mình có thể tự đạp xe được rồi. Nhìn cười tít mắt luôn kìa. Son nhìn Sanjae, cậu ấy đang ở bên cạnh khi Son vui nhất. Đó có lẽ là khoảnh khắc mà cô ấy không nên lỡ mất. Son muốn khoảnh khắc này sẽ tiếp tục mãi mãi, vì biết đâu khi ngày mai đến Son không còn có thể tự mình ngồi trên chiếc xe này nữa. Sáng hôm sau, Son cùng bạn mình đến thư viện để ôn tập cho kỳ thi sắp tới. Son cố gắng nhớ lại những gì mình đã biết. Thì đề thi các môn tự nhiên năm nay có nội dung cực kỳ khó nhằn. Son đang định trong đầu là sẽ tập trung vào các môn khác để tránh mất thời gian vào những môn khó nhằn đó. Nhưng bên cạnh Son, cô bạn Hyunju bắt đầu gặp ảo giác. Những gì Hyunju nhìn thấy không phải là mấy con chữ mà đâu đâu cũng là ông anh của Son. Vì vậy mà Hyunju phải rủ Son trốn học một bữa. Tính đi đổi gió thì phát hiện Tae Sung cũng tìm đến đây để gặp Son. Trong khi đó Sanjae cũng bắt đầu tìm cách thay đổi vẻ bề ngoài của mình. Điều này khiến In Hyuk phải băn khoăn, vì không biết thằng bạn mình tính ăn diện cho ai ngắm đây. In Hyuk dùng kinh nghiệm đi mua sắm nhiều năm để khuyên Sanjae, nhưng cuối cùng thì thằng bạn vẫn bị dính chưởng, chỉ vì thấy bộ đồ trước mặt giống phong cách của Tae Sun quá trời. Từ trước tới giờ Sanjae toàn mặc đồ thể thao nên đâu có biết thời trang là gì. Thấy phong cách của Tae Sung được nhiều người để ý quá nên nó cứ ám vào tâm trí Sanjae luôn. Mà cũng đúng lúc hôm nay Tae Sung rủ Son đến xem mình biểu diễn ở đây. Vậy là cuộc gặp gỡ không ngờ của hai người bạn bất đắc dĩ đã diễn ra. Tae Sung trêu khi thấy phong cách mới của bạn mình. Không khéo người ta lại nghĩ hai cậu bạn này đang hẹn hò ấy chứ. Và đúng như Tae Sung nghĩ, sự chói chang của hai người đã thu hút sự chú ý của không ít ánh mắt. Thế là hai người lại bắt đầu ra vẻ xem đứa nào đẹp hơn đứa nào. Đặc biệt là phải tranh giành điều đó trước mặt Krat mới chịu. Hai đứa làm đủ trò để trêu nhau trước mặt Son. Còn Hyunju thì không hiểu nổi hôm nay là ngày gì mà có nhiều trai đẹp ngồi cạnh mình thế này. Chứng kiến sự dịu dàng của Tae Sung dành cho Son đã làm Hyunju ghen tị. Cô nhìn sang người cô đơn đang ngồi cạnh mình. Hyunju hỏi cậu ấy đã có bạn gái chưa. Khi Hyunju nghe Sanjae trả lời chưa có thì hỏi tiếp là liệu cậu ấy có thích ai không. Son nghe xong thì ngồi im ru rồi hồi hộp, còn Sanjae và Tae Sung thì nhìn nhau. Mặc dù không có câu trả lời chính thức nhưng trong ánh mắt và hành động của hai người đã xác định được câu trả lời của riêng mình. Sanjae sẽ giành lấy, còn Tae Sung quyết tâm không để điều đó xảy ra. Khi gần đến giờ biểu diễn của nhóm, In Hyuk chạy vào phòng chờ với bộ đồ mùa đông mới mua. Nhìn cậu bạn hớt hải với bộ thời trang đi trước 2 mùa làm cho Tae Sung ngỡ ngàng. Nhưng có chuyện còn lớn hơn, quan trọng hơn. Khi ca sĩ của họ đã bị nhốt ở nhà vì chuẩn bị đến kỳ thi tốt nghiệp. Hiện tại nhóm chỉ có một tay trống, một solo và một bass. Vì vậy mà không có ca sĩ thì họ không biết phải xoay như thế nào nữa. Vậy là In Hyuk gọi ngay cho một người bạn. Trong khi đó Son vừa bước vào khán phòng đã ngơ ngác tìm kiếm vì không thấy Sanjae đâu cả. Cô nhìn khắp nơi để tìm kiếm Sanjae thì phần giới thiệu của MC đã nhắc đến một cái tên. Đó là cái tên đã khắc sâu trong tâm trí Son. Nó khiến mọi ký ức đau thương trong lòng Son bỗng chốc ùa về. Nhóm Eclipse sẽ trình bày phần thi tiếp theo. Son quay mặt lên sân khấu. Hình ảnh mà cô không muốn thấy nhất đã xuất hiện. Sanjae đứng trên đó với chiếc micro trên tay. Hình ảnh đó khiến Son nhớ về những lần biểu diễn của Eclipse mà cô từng xem qua màn hình. Son chưa một lần trực tiếp nghe Sanjae hát. Những cảm xúc trái ngược nhau bắt đầu xuất hiện trong Son. Cô vui và hạnh phúc vì lần đầu tiên Son được trực tiếp nghe Sanjae hát. Và đặc biệt khi đây cũng là lần đầu tiên Sanjae đứng trên sân khấu. Nhưng những gì mà Son đã chứng kiến sau thời khắc này, cô không thể kiềm chế được cảm xúc trong lòng mình. Sau buổi biểu diễn, Sanjae đứng đợi Son ở lối ra thì gặp giám đốc Kim. Ông ấy đang tìm kiếm tài năng mới cho công ty của mình. Vì đã gặp Sanjae đi cùng In Hyuk ở cổng trường nên ông ấy muốn dành ít phút nói chuyện với Sanjae. Lúc Son đi ra đến nơi cũng chứng kiến cuộc nói chuyện của hai người họ. Son quyết tâm ngăn cản chuyện này, nhưng dòng người đổ ra quá nhiều khiến Son bị ngã. Khi cô ngước nhìn lại thì họ đã đi mất. Mặc dù đau nhưng cô không quan tâm. Do tìm không thấy Sanjae nên Son phải về nhà và đợi cậu ấy trước cửa. Khi Sunjae về đến, Son không để ý gì đến câu hỏi của Sanjae mà tập trung vào vấn đề của mình. Cậu đã đi đâu? Cậu có nói chuyện với ai không? Người đó định lăng xê cậu đúng không? Người đó nói cho cậu debut làm ca sĩ đúng không? Những câu hỏi liên tục làm Sanjae không biết phải trả lời thế nào nữa. Cậu nói người ta chỉ xin số điện thoại thôi,
Nhưng mà Sanjay đâu có cho. Nghe vậy nên Son thở phào nhẹ nhõm rồi giả vờ giải thích lý do là sợ Sanjay bị lừa nên mới hỏi vậy. Cứ làm như người ta là con nít vậy, toàn quan tâm mấy chuyện vớ vẩn. Miệng thì mắng nhưng trong lòng thì vui như hội vậy đó. Sanjay còn tặng quà cho Son nữa kìa. Nhìn thấy món quà tặng mà ban tổ chức đêm nhạc đã tặng, Son bắt đầu lạnh mặt. Vì món quà này mà Sanjay đứng hát trước bao nhiêu người như vậy. Mình chưa làm gì được cho cậu thì sao cậu lại làm thế? Son lo lắng về những gì mà Sanjay đang làm vì những ký ức mà Son biết về Sanjay. Cậu luôn cố gắng chịu đựng mọi thứ. Sanjay luôn luôn một mình như vậy. Thế nên Son sợ và chỉ muốn Sanjay yêu quý bản thân mình thôi chứ không cần phải làm những chuyện nhỏ nhặt này. Nhưng đối với Sanjay, những việc cậu làm lúc này chỉ là vì quan tâm đến duy nhất một người. Người con gái đã khiến trái tim Sanjay vui vẻ trở lại. Người đã làm Sanjay biết cười, biết yêu thương và biết hạnh phúc là như thế nào. Cả hai đều có sự lo lắng và mối bận tâm của riêng mình. Tất cả đều dành cho người đối diện. Nhưng cách họ diễn đạt sự quan tâm đó lại vô tình khiến cho nó trở thành đối lập, khiến đối phương cảm thấy sự quan tâm của mình trở nên vô nghĩa. Đêm đó Sanjay nghĩ mãi về câu nói mà Son vừa đặt vào tâm trí mình. Cậu chỉ cần suy nghĩ cho bản thân thôi. Vì vậy mà hôm sau khi vừa tan trường, Sanjay đã vội đi tìm Son. Cô đi bộ về nhà với chiếc máy nghe nhạc trên tay. Đoạn ghi âm ở hồ bơi hôm trước vang lên trong tai nghe. Son hoảng hốt vì chuyện xấu hổ mình đã làm khi say rượu. Cô mải tìm cách xóa mà không để ý mình đang đi qua đường. Cũng may là Sanjay ngăn lại kịp. Cậu nhắc lại lời Son đã nói rằng mình chỉ cần nghĩ cho bản thân mình thôi. Vậy thì cậu chia tay đi. Cậu hãy chia tay Tae Sung đi. Câu nói vừa vào tai bên này của Son thì tai bên kia cũng vang lên phần quan trọng nhất của buổi tối hôm ấy. Mình thích cậu. Son sợ mình sẽ la làng giữa đường nên theo bản năng phải dùng tay che miệng mình lại. Nhưng đôi mắt cô vẫn tròn xoe vì sự kinh ngạc đang đến gấp 2 lần bình thường. Cuối cùng thì người ta cũng chịu nói ra cái điều mà người ta không dám nói. Còn người ta kia thì cũng đã nghe được điều quan trọng mà người ta đã quên. Mình thích cậu. Âm thanh của 3 chữ đó vang lên từ tai phone rồi đi thẳng vào màng nhĩ của Son. Nó chấn động đến mức mà Son không thể nào không há miệng trợn mắt vì bất ngờ. Cộng thêm lời yêu cầu chia tay Tae Sung vừa phát ra từ miệng Sanjay đã khiến Son chắc chắn mình không nghe nhầm. Vừa đúng lúc chiếc xe buýt chạy ngang qua làm cơn gió lạ lướt qua mặt Son làm lộ vầng trán đang sưng đỏ. Thấy vậy Sanjay lo lắng hỏi đứa nào đã đánh cậu. Còn Son thì vẫn không thể tin được tại sao lại có chuyện Sanjay thích mình. Vậy là Son chạy mất tiêu luôn. Tự nhiên xem đến đoạn này thì xác định là tập này sẽ cười đau cả bụng luôn. Để mình giải thích cho các cậu nghe nhé. Để hiểu tại sao cô ấy lại bỏ chạy thì chúng ta sẽ quay về năm 2023. Tức là Son ở trước mặt đây là Son năm 24 tuổi. Cô ấy đã thần tượng idol Sanjay của mình được vài năm rồi. Và chương trình radio nào có Sanjay thì cô ấy cũng nghe hết. Chương trình lần này thì nói về cơn mưa rào của Sanjay, một bài hát mà Sanjay đã dùng làm sản phẩm debut cho mình. Sanjay cũng bật mí luôn rằng người con gái trong bài hát đó là mối tình đầu của anh ấy. Ngày đầu tiên Sanjay gặp cô bạn đó là vào một chiều mưa. Cô ấy xuất hiện với cây dù màu vàng và nở nụ cười rạng rỡ. Sanjay diễn tả cảm giác lúc đó tim anh ấy như ngừng đập, đến mức anh ấy còn quên luôn cả cách phải thở như thế nào. Lúc Son nghe được câu chuyện đó thì rất tò mò về mối tình đầu của Sanjay sẽ là người con gái như thế nào. Mãi đến khi cô có cơ hội thứ hai để quay trở lại quá khứ, Son nhận được sự quan tâm đặc biệt từ Sanjay. Nhưng Son không biết rằng Sanjay quan tâm là vì cậu ấy thích cô. Có lẽ là vì suốt bao nhiêu năm qua ngoài cô bạn Hyunju ra thì Son không hề có một mối quan hệ thân thiết nào với người khác giới cả. Thế nên Son nghĩ là Sanjay cũng quan tâm đến mình giống Hyunju thôi. Có cho vàng hay kim cương thì Son cũng không bao giờ có thể nghĩ là Sanjay thích mình. Vì thế mà lúc nghe Sanjay nói thích mình Son đã bị sốc. Rất là sốc luôn ấy. Ghê luôn, tự nhiên ngồi cắt hành tây mà nước mắt Son cứ rơi như mưa à. Thậm chí bà còn truyền cho vài tuyệt chiêu. Lời tỏ tình của Sanjay cứ luẩn quẩn trong tâm trí Son. Son cũng không biết tại sao mình lại như thế này nhưng bà của Son thì biết đó. Bà chọn đúng thời điểm để bắt Son làm việc nhà mà mắt Son vẫn cứ ướt nhòe. Ngộ ghê á. Còn về vết đỏ đang hằn trên trán Son thì lại là một câu chuyện khác. Cũng mới vừa nãy thôi Son ra khỏi lớp thì chị Đại gọi vào nói chuyện. Sanjay cũng nghe tin đó nên chạy khắp nơi để tìm Son. Tìm mãi mà người thì chả thấy đâu nên Sanjay lo lắm. Cậu sợ Son sẽ bị lôi đi đâu đó rồi đánh cho một trận thì sao. Không biết Son có bị đánh hay không nhưng người chịu trận lại là Tae Sung. Và vết đỏ trên trán cũng là do chiêu thiết đầu công này đây. Son đang rất bực Tae Sung vì cô đã dặn Tae Sung không được làm tổn thương Son 19 tuổi của mình. Vậy mà Son lại nghe ai đó nói Tae Sung không thích Son. Chỉ vì Tae Sung muốn thoát khỏi chị Đại trong trường nên mới quen bừa một ai đó. Không biết là Son nghe ai nói nhưng hiện tại Son đang rất bực và xác định chấm dứt mối quan hệ với Tae Sung. Son cũng không quên cảnh cáo thằng bé trước mặt mình. Sau này lỡ như Son có quên chuyện đã chia tay mà tìm đến Tae Sung bám lấy Tae Sung thì cậu ấy cũng không được chấp nhận. Thương Tae Sung ghê ấy. Chỉ vì thằng bạn lỡ miệng mà khiến cho câu chuyện đi xa như thế này. Crush hiểu lầm cỡ này thì khó mà gỡ đây. Tae Sung buồn thiêu luôn. Ra tới quán ăn mà không nhai nổi một sợi mì. Những lời trách cứ của Son lúc nãy vẫn còn quanh quẩn trong tâm trí Tae Sung. Nó bắt đầu khắc sâu vào bộ nhớ khiến Tae Sung mãi ngẩn ngơ. Tae Sung cũng không biết vì sao mà nghe những lời đó thì ở chỗ này lại có một cảm giác thật lạ. Có cái gì đó cứ nhói nhói. Còn thêm thằng bạn nhây bên cạnh nữa chứ. Làm Tae Sung muốn tiễn nó đi ghê luôn á. Trong lúc đó Sanjay đang đi cùng In Hyuk và tâm sự chuyện Son chạy mất dép khi nghe lời yêu cầu chia tay Tae Sung. In Hyuk nghe vậy thì không thể tin được.
Không biết thằng bạn mình lấy tư cách gì để yêu cầu người ta như vậy nữa, chưa tỏ tình đàng hoàng mà dám yêu cầu chuyện như vậy luôn. Khi Sun Jae cũng ôm đầu vì không biết phải giải quyết chuyện đó như thế nào thì gặp Tae Sung đang ngồi gần đó. Cũng vừa đúng lúc thằng bạn ngồi cạnh đang hướng dẫn Tae Sung đi xem mắt. Nghe vậy nên Sun Jae mặc kệ sự can ngăn của In Hyuk mà lao vào Tae Sung. Thậm chí Sun Jae còn lấy luôn két nước ngọt để đấm nhau cho nó máu. May mà In Hyuk kịp giữ lại. Nhưng vừa đúng lúc đó chuyện Tae Sung bị Son đá cũng được cậu bạn ấy nhắc lại. Cậu lập tức đến gần ôm và chúc thằng bạn mình đi xem mắt vui vẻ, tự nhiên có năng lượng sống tràn trề. Bỗng nhiên Sun Jae yêu đời trở lại, vừa ra đến đầu ngõ thì thấy Son đi mua rượu cho bà. Nhưng trong đầu Sun Jae lại xuất hiện một kịch bản khác hoàn toàn. Son đau khổ vì chia tay Tae Sung, cô ấy khóc nấc thành tiếng. Sun Jae nhìn thấy cảnh đó mà thở dài rồi tiến đến an ủi bạn. Vừa thấy Sun Jae thì Son cũng giật mình. Cô tính lau nước mắt nhưng lại càng làm nó thêm cay vì bàn tay vừa bóc hành. Vậy là lại khóc la vì cay quá không chịu nổi. Sun Jae nghĩ đến kịch bản của mình mà càng thêm tức rồi đứng la thật to. Cậu đừng có khóc nữa. Khi Sun Jae nhắc đến Tae Sung thì Son giải thích là mình khóc vì củ hành mà. Vậy là Sun Jae cũng thêm củ hành vào kịch bản luôn. Cậu nghĩ Son còn đặt tên thân mật cho Tae Sung là củ hành nữa chứ. Son chưa kịp đính chính thì Sun Jae lại nhìn thấy chai rượu mà Son mua cho bà. Vậy là kịch bản của Sun Jae lại có thêm phân đoạn mượn rượu giải sầu. Sun Jae không thể tin cô bạn mình phải bi lụy đến mức mượn rượu để gắng gượng vì chia tay Tae Sung như vậy. Nên Sun Jae nói Son sao không dựa vào cậu ấy mà dựa vào rượu như vậy. Mặc kệ Son giải thích, Sun Jae tuyệt đối không để bạn mình hủy hoại bản thân được. Còn Son thì cứ phải giành lại chai rượu cho bằng được. Vì vậy mà Sun Jae lại quát. Thật là may mắn làm xa anh của Son cũng vừa chứng kiến cảnh đó. Thấy Sun Jae thì quát mắng còn Son thì khóc. Không cần phải suy nghĩ gì nữa anh ấy quát thật to. Thằng kia sao mày dám bắt nạt em gái tao, rồi lao đến như một người hùng phi thân dán đế giày lên mặt Sun Jae. Cả chai rượu vừa được mở nắp cũng bay lên trời. Sun Jae nằm dài dưới đất, miệng thì vẫn há to vì kinh ngạc. Còn chai rượu thì bay mấy vòng rồi rơi từng giọt vào miệng Sun Jae. Và cái kết xuất hiện ngay lập tức. Thanh niên đô yếu nên họ phải đưa Sun Jae về nhà vì bố Sun Jae đang ở quán ăn rồi. Tối đó Son lo lắng chạy ra ngoài tính thăm Sun Jae. Sẵn tiện cô lấy luôn chiếc quạt máy mà ông anh đang dùng rồi mang vào phòng cho Sun Jae. Cô cũng không quên canh hướng gió cho người ta nữa nha. Biết Sun Jae ngủ say rồi nên Son ngồi cạnh để nhìn cho đã. Nhưng đột nhiên Son lo lắng cái gì đó. Cô đưa tay đặt lên ngực Sun Jae rồi thở phào nhẹ nhõm khi phát hiện ra tim cậu ấy vẫn còn đang đập. Dường như Sun Jae cảm nhận được có một bàn tay của Crat đang ở trên ngực nên cũng đưa tay lên nắm lấy tay Son. Son e thẹn nở nụ cười rồi tự nhiên nhớ lại lời tỏ tình của Sun Jae. Dường như có cái gì đó khiến Son phải suy tư về lời tỏ tình của Sun Jae. Đột nhiên cậu ấy tỉnh lại khiến Son phải chui xuống gầm giường để trốn. Sun Jae không biết mình đang ở đâu, nhưng nhớ đến mấy giọt rượu lúc chiều thì lại muốn nổ cái đầu. Vừa ngó xuống giường thì một bộ phim kinh dị bắt đầu. Đã vậy còn gặp thêm bạn mình diễn giỏi nữa chứ. Suýt tí nữa thì la làng lên rồi. Cả nhà mà thấy hai đứa chung một phòng thì toang luôn. Thế nên Son phải lao ra để bịt miệng Sun Jae. Cảm giác lần gần gũi này lại khác mấy lần trước nha, ngại ngùng lên gấp đôi gấp ba luôn ấy. Biết Sun Jae thắc mắc về sự xuất hiện của mình nên Son cố giải thích là mình vào phòng để mở quạt cho cậu ấy. Sun Jae chưa kịp trả lời thì cả hai nghe tiếng động bên ngoài, rồi cái tay nắm cửa bắt đầu xoay. Ông anh đi vào để lấy cây quạt thì phát hiện Sun Jae đang nằm dưới sàn cùng chiếc chăn. May quá anh ấy không quan tâm luôn. Anh phi lên giường nằm ngủ ngon lành. Tự nhiên thấy đêm nay lạnh quá thế là ảnh phải đi tìm cái mền. Vừa túm được thì anh liền kéo lấy chiếc chăn, nhưng ảnh càng kéo thì Sun Jae càng siết chặt. Cuối cùng đành chịu thua và leo xuống tắt quạt chứ sao giờ. Khi thấy ông anh im lặng rồi thì Sun Jae làm tín hiệu để Son chui ra. Vừa chui ra thì Son đã ngước lên để hỏi: "Tiêu tôi rồi." Cứ thế này thì toang mất thôi. Hai người nhìn nhau không hề chớp mắt luôn ấy. Với cái tư thế này, khoảng cách này, những cảm xúc bắt đầu trào dâng một cách mãnh liệt. Cả hai có thể nghe rõ nhịp đập của con tim đang dần tăng lên, hơi thở trở nên dồn dập, và chuyện gì cần đến thì chắc chắn nó sẽ đến. Chỉ có một thứ mới khiến nó dừng lại, đó là khi một câu hỏi vang lên: "Hai đứa bay đang làm gì vậy?" Hai người đành giả bộ ngủ quên chứ sao nữa. Sáng hôm sau đi học thêm mà gương mặt Son vẫn còn thẫn thờ. Khi Hyun Ju nhìn thấy gương mặt đó thì buột miệng hỏi: "Có ai đó tỏ tình với cậu à?" Son vừa giật mình thì Hyun Ju cũng giật mình luôn. Cô lập tức đoán ngay người đó là Sun Jae và trúng phúc luôn. Son vẫn còn không thể hiểu vì sao mà một người chói sáng như Sun Jae lại thích mình. Nghe bạn mình nói thế nên Hyun Ju lại phải trổ tài. Hyun Ju biết chắc là do Son quyến rũ Sun Jae. Đầu tiên là chuyện Son chạy vào bể bơi kéo Sun Jae vào lòng rồi nói lời yêu, trốn học để lẽo đẽo theo đuôi người ta, cổ vũ khi người ta thi đấu, rồi khi người ta phẫu thuật thì ngày nào Son cũng mang đồ ăn đến. Cả chuyện chấn động như đêm qua mà Son còn dám làm thì sao mà người ta không biết mình thích người ta kia chứ. Sẵn tiện đang bức bách thì Hyun Ju cũng nói luôn chuyện của mình. Chỉ vì mấy hành động mà ông anh của Son chỉ tiện tay làm thôi mà đã khiến trái tim một thiếu nữ loạn nhịp. Trước khi đánh trống lảng để vào lớp thì Hyun Ju cũng không quên nhắc bạn mình lo học đi tí tuổi đầu mà yêu với đường. Son vẫn mang theo 4 chữ sao lại là mình vào tận phòng học của thư viện. Đang suy tư thì bị Hyun Ju khều khều rồi bảo nhìn người vừa mới đến kìa. Lúc Son phát hiện người vừa đến ngồi cạnh mình là Sun Jae thì vui lắm, khác hẳn với Son từ sáng tới giờ luôn. Son hỏi Sun Jae sao lại đến đây thì cậu ấy nhớ lại lời dặn của In Hyuk.
Do hai đứa đâu có biết chuyện Son nhớ lại câu nói ở hồ bơi đâu, nên cả hai vẫn nghĩ sự ngại ngùng đó là do Sanjae đánh nhanh thắng nhanh quá. Thế nên In Hữu khuyên bạn mình là phải từ từ, làm quá người ta ngộp đó. Vậy nên Sanjae nói là đến thư viện thì để học chứ làm gì. Mặc dù trong đầu định nói là mình đến để gặp cậu. Rồi cái đôi chim bông đó cứ bẽn lẽn và ngượng ngùng nhìn nhau cười suốt. Hyunju ngồi phía sau mà lắc đầu nói, hai đứa này dám vào thư viện để hẹn hò luôn. Sau khi học xong thì Sanjae dẫn bạn đi ăn một bữa và khoe thành tích thi cuối kỳ vừa rồi của mình. Tất cả các môn đều hạng 8, mà hạng thấp nhất là hạng 10. Son nhìn bảng điểm của Sanjae mà không biết phải làm sao để cậu ấy vào được đại học trong khi điểm liệt cũng phải đến hạng 5. Son đã từng hứa sẽ giúp Sanjae nhưng mà bây giờ Son có nhớ gì đâu. Hàng đẳng thức còn chả hình dung ra nó vuông hay tròn nữa mà. Vừa băn khoăn không biết phải vượt qua kỳ thi như thế nào thì tay Son gắp ngay một cái bánh nóng cho vào miệng. Khi phát hiện ra thì đã quá muộn vì Sanjae đã đưa bàn tay đến trước mặt rồi. Làm sao mà nhả ra được chứ? Mất mặt lắm ta ơi. Vậy nên Son nuốt vào luôn. Sanjae đưa ly nước cho Son rồi tươi cười nói ghi điểm rồi. Son giật mình suy nghĩ, rõ ràng mình đâu có biểu hiện khoái khoái trên mặt đâu mà Sanjae lại biết cậu ấy ghi điểm với mình. Suy nghĩ vừa thoáng qua thì mọi người xung quanh reo hò náo nhiệt vì đội tuyển bóng chày của họ lại giành chiến thắng ở Olympic. Son cũng phải giả vờ hào hứng theo mọi người thôi chứ quê quá mà. Sau khi ăn xong đôi chim bông lại đưa nhau về nhà. Bỗng nhiên trời lại đổ cơn mưa. Ô của Son thì nằm lại quán ăn rồi nên cả hai lại có cơ hội gần nhau. Tự nhiên Son thấy vui rồi ngẫm nghĩ, không biết là đứa nào rung động đối phương trước vậy ta. Son nhìn Sanjae chứ đâu có thèm nhìn Đường. Tí nữa thì u đầu luôn rồi đấy. Thấy thương ghê vậy đó. Sanjae vội giữ Son lại rồi hai ánh mắt lại chạm vào nhau. Son không biết Sanjae vừa nói gì nữa. Son chỉ biết là mình đang rung động không một chút kiêng nể gì luôn. Những suy nghĩ đó làm Son suy tư. Còn Sunjae nhìn thấy Son im lặng hơn bình thường thì lại nghĩ cô ấy đang đau khổ vì Tae Sung. Thế nên Sanjae phải tìm cái gì đó vui vui để dẫn Son đi. Thế là Sanjae rủ Son đi bão. Vừa nghe thì mắt Son sáng lên liền. Nhưng nhớ lại mấy lời của bạn mình, Son nói Sanjae hãy lo mà học đi, sắp thi rồi. Sanjae thì muốn có một ngày đổi gió nên quyết tâm năn nỉ Son. Cuối cùng cũng có một thỏa thuận giữa hai người. Nếu Sunjae học thuộc hết cuốn từ vựng tiếng Anh lúc sáng thì Son sẽ dành một ngày để cùng Sanjae đi đổi gió. Khi về đến nhà thì Son thấy Tae Sung cũng đang đứng trước cửa với con gấu mà Son 19 tuổi đã tặng. Tối nay Tae Sung có vài điều muốn nói với Son. Vì cô không đồng ý nên Sanjae ra mặt rồi lửa bắt đầu nổi lên. Son thấy chuẩn bị có chiến tranh nên phải đồng ý để nghe Tae Sung nói. Sanjae vẫn còn nghĩ Son còn vấn vương Tae Sung nên lo lắm, nhưng nhớ lời khuyên của thằng bạn, cậu nhất định phải nói chuyện cho thật ngầu vào. Thế là Sanjae chúc hai người nói chuyện vui vẻ rồi hiên ngang bước vào nhà. Rất là ngầu luôn ấy. Hai đứa kia hẹn nhau ngoài công viên khóc sướt mướt rồi Tae Sung quỳ gối cầu xin Son hãy quay về. Kèm theo đó là những câu ngôn tình ướt đẫm như đôi mắt họ vậy. Cuối cùng là một happy ending trong một kịch bản xuất sắc. Nghĩ đến đó thì Sanjae lập tức lao ra khỏi phòng. Trong khi đó Son và Tae Sung đang ngồi đối diện nhau ở công viên. Tae Sung xin lỗi vì đã không biết chuyện Son bị Ga Hyun bắt nạt, nhưng chuyện Tae Sung lừa dối Son là hoàn toàn sai. Tae Sung hẹn hò với Son là vì thật lòng thích cô ấy, nhưng Son nhất quyết không chịu. Son còn sợ Tae Sung sẽ đem vứt con gấu bông đi nên muốn giành lại. Hai người giành nhau khiến con gấu đau quá mà kêu lên. Còn Sunjae thì ngồi ở trước cửa đợi vì đâu có biết người ta đi đến đâu mà tìm. Thấy bố làm vườn thì cậu cũng giả bộ phụ một tí, rồi thấy ai đi qua cổng thì cũng ngước lên mà nhìn xem đó có phải Son đã về hay không. Còn ông bố thì thấy con trai mình thật hiếu thảo, đêm hôm rồi mà còn ra vườn phụ bố. Vừa nói xong thì ông ngước mặt lên đã thấy thằng con nhổ mất cây ớt của ông rồi. Vừa bị mắng thì thấy Son về nên có ai thèm quan tâm nữa đâu. Tae Sung ôm con gấu sau lưng rồi phi xe về nhà. Dừng ở ngã tư mà những kỷ niệm cũ cứ ùa về. Tae Sung đã từng có một đoạn thời gian thật sự hạnh phúc nhưng nó ngắn ngủi quá, giờ thì chẳng còn nữa. Sáng hôm sau mẹ của Son thông báo về chuyến du lịch đột xuất của bà với mấy người bạn. Son biết là mẹ đi với ai nên ủng hộ ghê lắm. Cô còn dặn là mẹ mau kiếm chồng đi để con gái lớn sắp theo chồng rồi. Khi đó thì không ai mà chăm bà đâu. Sau khi mẹ Son đi cô cũng không quên chạy theo để lén nhìn bà. Son cười thật tươi khi biết mình đoán đúng. Sau đó Son đến đồn cảnh sát hôm trước. Son nói với chú cảnh sát, chú ơi ngày mùng 1 tháng 9 này cháu sẽ bị bắt cóc nha chú. Chú coi mà bảo vệ cháu. Son vừa đi thì bố của Tae Sung cũng đến. Ông lấy một số tư liệu để điều tra một vụ án mà ông đang theo dõi. Son buồn bã đi về mà không biết rằng kẻ đó đã gọi về nhà Son thông qua danh bạ trên điện thoại. Bà Son biết người ta định trả lại điện thoại thì vui lắm. Bà định đến chỗ người đó để lấy nhưng hắn nói hắn đang ở quê. Thế là bà đã đọc địa chỉ để hắn gửi trả qua đường bưu điện. Son trở lại thư viện thì phát hiện ra Sanjae của mình đang ngủ gật ở bàn bên cạnh. Vừa gặp người ta thì vui lại liền à. Son sợ sẽ làm Sanjae thức giấc nên nhẹ nhàng kéo ghế ra để ngồi bên cạnh cậu ấy. Son ngồi vào bàn nhưng chả biết bây giờ mình nên học cái gì nữa. Kiến thức trung học đã gửi lại trường hết rồi. Thế nên Son lấy máy nghe nhạc ra và ngủ. Son vừa thiếp đi thì Sanjae cũng thức dậy. Thấy Son đang ngồi bên cạnh nên Sanjae cũng vui lắm. Tranh thủ cơ hội này phải ngắm cho thật kỹ mới được. Sanjae vừa định đưa tay vén tóc Son thì cô cũng tỉnh giấc. Bên tai Son lại là âm thanh của file ghi âm định mệnh đó. Đúng ngay câu quan trọng đó. Mình thích cậu. Lúc này trước mắt cô là gương mặt của Sanjae. Âm thanh và hình ảnh sống động quá khiến Son nóng bừng cả mặt. Con tim cô như muốn rớt ra ngoài.
Khi Son ngại quá mà phải chạy ra ngoài thì Sanjae lại tưởng là hành động của mình sỗ sàng quá nên cũng đi theo Son ra ngoài. Son cảm thấy thời tiết hôm nay sao nóng bức ghê, phải uống nước để giải tỏa cơn nóng này mới được. Khi Sunjae gặp Son, cậu ấy không hiểu vì sao mặt cô bạn mình lại đỏ như vậy nữa. Khi Son nói là chắc do trời nóng quá thì Sanjae cũng bấm bụng để hỏi, cậu nhận ra chưa? Câu nói vừa phát ra từ miệng Sanjae đã khiến tim Son như muốn nhảy ra ngoài. Sanjae tiếp tục lấy can đảm siết nắm tay thật chặt và lắp bắp nói, mình. Một chữ ấy vừa đến tai Son thì lập tức khiến cô ấy phải cố gắng điều tiết nhịp thở của mình. Hai tay cũng siết chặt như đang chờ đợi điều gì đó cực kỳ quan trọng. Mình thuộc hết từ vựng rồi. Son nghe sao mà thấy nó sai sai, không giống như câu nói đó. Hay là Son vừa bị lãng tai vậy ta? Sanjae tiếp tục nói về thỏa thuận lần trước. Nếu Sunjae thuộc hết từ vựng thì Son phải đi bão với Sanjae, và cậu ấy quyết định hôm đó sẽ nói với Son một chuyện. Còn Son thì vẫn còn đang ngơ ngác. Đến ngày diễn ra trận chung kết bóng chày tại Olympic, người dân Hàn Quốc đến các khu vực có màn hình trực tiếp rất đông. Sanjae cũng tranh thủ đến sớm để dành chỗ đẹp nhất cho Son. Vì cổ vũ nhiệt tình quá mà khi Son vừa đến thì Sanjae đã tranh thủ làm một ngụm nước trong cái ly trên tay Son. Tiếng reo hò cổ vũ cứ như sấm rền. Vậy mà Son chỉ nghe mỗi tiếng chống ngực thôi, từ thình thịch đến đùng đùng. Tí nữa thì tim của Son cũng rớt ra ngoài luôn rồi. Tự nhiên Son cảm thấy thời tiết sao mà nóng bức thấy ghê á. Thấy Son đang nóng nực nên Sanjae giúp bạn mình hạ nhiệt một xíu này. Cảm giác của Son lúc này chắc cũng giống như Sanjae từng diễn tả. Cậu ấy làm tim Son loạn nhịp. Trong khi đó hình như biết Son trốn học đi chơi ở đâu đó nên Hyunju cũng đến nhà Son để tìm. Vừa vào cửa là Hyunju vui mừng hớn hở khi thấy ông anh đang ở nhà. Hyunju mang gà rán đến nhà để cùng bạn mình xem bóng chày. Nhưng Son không có nhà nên thôi Hyunju về. Nhưng anh đang trong cơn đói thì làm sao có thể để Hyunju đi. Đừng đi mà, nếu em đi thì hãy để gà rán lại. Câu nói bình thường thôi, nhưng cái hành động kèm theo đó dường như có một thế lực vô hình làm phong ấn mọi giác quan của Hyunju. Nó khiến cơ thể cô bé như bị đóng băng. Đúng là kẻ đàn vô tình người nghe hữu ý. Trong lúc hai người xem trận bóng, hành động ân cần của anh ấy cũng khiến Hyunju tự thấy tim mình bắt đầu loạn nhịp. Nhưng cô bé vẫn cố gắng trấn tĩnh bản thân, tuyệt đối không được siêu lòng. Nhưng làm sao mà có thể? Thậm chí cách ăn uống không giống ai của ông anh cũng khiến Hyunju thấy thú vị nữa mà. Rồi chính Hyunju cũng bất ngờ khi kiểu người mình ghét nhất trên đời tự nhiên lại trở thành dễ thương như vậy. Càng cố gắng thì Hyunju càng sa ngã. Mọi hành động của anh ấy đều khiến trái tim của Hyunju như ngừng đập. Khi anh ấy ăn mừng và ôm lấy Hyunju, cô như lạc vào một thế giới khác. Hyunju tự mình xác nhận rằng cô ấy đã bị đổ gục rồi. Nhưng cũng đúng lúc đó Hyunju lại phát hiện ông anh của Son đã có bạn gái và họ còn rất thân mật với nhau. Phải chi mà biết sớm, phải chi mà biết từ lúc trái tim còn đang bị lý trí kìm kẹp thì đỡ biết mấy. Trái tim Hyunju vừa xác định được thắng thua với lý trí thì lại nghe tin sét đánh này. Còn ông anh thì không hiểu được con bé đó bị làm sao luôn. Trong khi cả nước đang nhiệt tình cổ vũ cho đội bóng chày của họ thì Tae Sung phải xem qua màn hình TV của bệnh viện. Lúc này chỉ có mỗi cậu bạn đến thăm thôi. Cha của Tae Sung bận tra án nên chưa đến thăm cậu ấy lần nào. Khi nhìn thấy Sanjae và Son đang bên nhau, Tae Sung bắt đầu buồn thì gặp thằng bạn lải nhải nên đuổi nó ra ngoài luôn. Nhưng khi ra bên ngoài, Tae Sung lại nhìn thấy một người quen. Trong khi đó tại buổi cổ vũ, Sanjae nhìn thấy cơ hội đến rồi. Cậu bắt đầu nói với Son điều mà cậu đang giữ trong lòng. Nhưng mà chỗ đó ồn quá nên Sanjae nắm tay Son rồi dẫn đi chỗ khác. Đó là bờ suối huyền thoại của Son. Sanjae dự định sẽ đợi thêm một thời gian nữa, nhưng cậu tự biết mình không thể tiếp tục che giấu. Sanjae nói thứ mà cậu từng ghét nhất đó là mưa. Vì cả ngày ở trong hồ bơi rồi nên khi bước ra ngoài cảm giác ướt sũng đó khiến cậu bức xúc và khó chịu. Nhưng rồi cũng vào một ngày mưa mà mình ghét thì Sanjae lại gặp Son. Hôm đó thật sự rất tuyệt. Thật khó tin khi mà điều ghét nhất lại trở thành khoảnh khắc tuyệt đẹp đến thế. Sanjae cứ tưởng hôm đó chỉ là một ngoại lệ thôi nhưng không phải như vậy. Vì bây giờ Sanjae không còn ghét mưa nữa. Son à, mình thật sự thích cậu nhiều lắm. Nhìn thấy Son vẫn im lặng đứng đó nhìn mình, Sanjae vội nói cậu không cần phải trả lời ngay đâu. Nhưng những gì mà Sanjae nói đã khiến đôi mắt Son rưng rưng. Khi cô bắt đầu nói ra điều mình đang nghĩ thì điện thoại Sanjae reo vang. Sanjae cũng tính đập điện thoại nhưng mà suy nghĩ lại thì nó cũng hơi đắt nên thôi vậy. Son bảo Sanjae cứ nghe đi, đã chắc có chuyện quan trọng. Đó là cuộc gọi từ Tae Sung. Cậu ấy gọi đến để báo một việc cực kỳ quan trọng. Việc đó khiến cho chuyện tỏ tình của Sanjae cũng phải tạm gác lại. Mẹ Son đang ở bệnh viện. Son đến bệnh viện và gặp được người bạn của mẹ mình. Ông chú cũng là bác sĩ ở đây. Ông cũng biết Son từ khi cô bé còn rất nhỏ. Về tình trạng của mẹ Son thì bà ấy đang có một khối u ở dạ dày. Nhưng may mắn là phát hiện sớm nên cũng không đáng ngại. Son nghe tin đó rồi nhớ lại những gì mình vô tình nói ra khi nói giỡn với mẹ. Nó khiến con tim Son đau nhói. Chắc lúc nghe được những lời đó mẹ Son đã buồn lắm. Sau khi bình tâm lại, Son cũng đến gặp Tae Sung để cảm ơn vì đã báo tin. Nhìn anh bạn đang băng bó đầy người thì lại tưởng cậu ta vừa đi đấm nhau về. Son biết cuộc sống gia đình của Tae Sung có nhiều thiếu thốn nên Son gửi những lời chân thành đến Tae Sung. Cô hy vọng rằng cậu ấy sẽ không phải hối tiếc bất cứ điều gì và mong cậu ấy sẽ bình an vượt qua giai đoạn khó khăn này. Son hy vọng cậu ấy có thể thay đổi được số phận của mình. Khi Son vào thăm mẹ sau ca phẫu thuật thì nhìn thấy Sanjae đã quay lại. Chắc vì ngủ không được nên cậu ấy lại chạy đến bệnh viện đây mà. Sanjae quan tâm Son sẽ mệt vì thức đêm chăm mẹ. Cậu cũng muốn ở bên cạnh để giúp Son. Nhưng Son biết bây giờ cô có một chuyện cần phải giải quyết.
đó là lời tỏ tình của Sanjay. Son siết thật chặt bàn tay rồi từ chối lời tỏ tình đó. Son không thể đáp lại tình cảm của Sanjay. Cô xin lỗi vì đã khiến Sanjay hiểu nhầm. Sanjay không tin vào những gì Son vừa nói. Trong khi đó Son đang cố gắng gồng mình siết thật chặt bàn tay để tiếng nấc trong lòng không phát ra ngoài. Son lạnh lùng rời đi với đôi mắt đỏ hoe, hai hàng nước mắt đang trực chờ rơi xuống. Son biết tình cảm của mình. Son dám khẳng định rằng trên đời này không ai có thể dành tình cảm cho Sanjay nhiều như Son cả. Nhưng thế giới này không phải là nơi Son tồn tại. Son đến đây chỉ để thay đổi vận mệnh của hai người. Và một ngày đẹp trời nào đó Son sẽ trở về lại nơi của mình. Khi đó điều mà Sanjay đối mặt sẽ còn đau đớn hơn lời từ chối vừa rồi của Son. Vài ngày sau đó, đúng vào hôm xảy ra tai nạn của Son, cô quyết tâm trốn học cố thủ ở nhà. Dù trời có sập thì Son vẫn không đi đâu. Đến giờ thì chỉ còn 2 tiếng nữa là qua ngày mới rồi. Kể cả ông anh có gọi điện thoại năn nỉ thì Son cũng không đi. Trong khi đó Sanjay cứ thấy thiếu vắng vì hôm nay không thấy Son đến thư viện. Cứ nghĩ là cô bạn đang cảm thấy áp lực vì mình nên phải trốn tránh. Sợ ảnh hưởng đến việc học của Son nên Sanjay nhắn tin hẹn Son ra ngoài để nói chuyện. Chỉ một tí thôi cũng được. Son biết mình không thể đi nên nhắn tin từ chối. Nhưng tin nhắn vừa gửi thì Son đã nghe tiếng cổng nhà Sanjay mở ra. Cậu ấy đã ra khỏi nhà rồi. Son lo lắng đứng ngồi không yên ở trong phòng. Được một lúc thì cơn mưa vừa đổ xuống càng làm Son lo lắng hơn. Càng cố gắng giữ bình tĩnh thì Son lại càng lo nhiều hơn nữa. Cuối cùng Son cũng phải chạy ra ngoài. Nhưng vừa cầm chiếc ô bước ra cửa thì một người giao hàng bước qua. Những lời nói và câu chuyện mà Sanjay đã kể trên radio lại trở về trong tâm trí Son. Cô nhận ra đó chính là khoảnh khắc đầu tiên của hai người. Son vội vàng đi đến chỗ hẹn. Nhưng phía trước cô đang tồn tại một định mệnh mà Son không thể nào tránh khỏi. Chiếc taxi cùng người đàn ông đã xuất hiện trước mặt Son. Làn sương mù che phủ đoạn ký ức năm đó dần bị xua tan. Son nhớ lại những gì mình đã trải qua năm đó. Khi Sunjae trở về trong cơn mưa vì không đợi được Son, cậu lướt qua chiếc taxi trong con hẻm nhỏ. Có thứ gì đó mách bảo khiến Sanjay phải quay đầu lại nhìn. Nhưng Sunjae không biết đó là gì nên quay đầu về nhà. Đi được một đoạn thì thấy chiếc ô màu vàng đang nằm dưới mưa. Sanjay cầm chiếc ô trên tay. Trong đầu dần xuất hiện những hình ảnh làm Sanjay lo lắng. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.